Vào những năm 1206, Thành Cát Tư Hãn hoàn thành kế hoạch thống nhất các bộ lạc Mông Cổ. Kể từ đó, đế quốc Mông Cổ liên tục tiến hành nhiều cuộc xâm lược nhằm bành trướng lãnh thổ của mình. Đến đời Đại Hãn thứ 3 là Mông Kha, ông bắt đầu các chiến dịch tấn công nhà Tống, thông qua việc cử người em trai là Hốt Tất Liệt đánh Đại Lý, và một cuộc xâm lược Đại Việt sẽ tạo thế gọng kìm bao vây Nam Tống, cho phép đội quân Mông Cổ tấn công Nam Tống từ phía Bắc, phía Tây và Nam. Sau khi thu phục Đại Lý vào năm 1253, Hốt Tất Liệt trở về Thảo Nguyên, giữ Một Lương Hợp Thai ở lại để đánh nốt các nước chưa hàng phục. Năm 1257, Một Lương Hợp Thai sai sứ giả sang Đại Việt, chiêu hàng vua Trần với ý mượn đường để đi đánh Nam Tống. Vua ta bấy giờ là Trần Thái Tông, chẳng những không chịu khuất phục mà còn cho bắt giam luôn sứ giả vào ngục. Về phía quân Mông Cổ đợi mãi không có tin của sứ giả đến chiêu dụ vua Trần, Một Lương Hợp Thai quyết định xuất quân tiến vào Đại Việt. Quân đội Mông Cổ tổng cộng có gần 5 vạn, trong số đó một nửa đến từ Thảo Nguyên, rất giỏi về kỹ năng chiến đấu cưỡi ngựa bắn cung. Nửa còn lại là hàng binh Đại Lý vừa bị Mông Cổ chinh phục. Một Lương Hợp Thai chia quân làm 3 cánh, cánh tiên phong do Triệt Triệt Đô chỉ huy men theo sông Thao tiến xuống Đồng Bình Lệ. Một cánh do con trai của Một Lương Hợp Thai là A Chuật đi sau một đoạn để yểm trợ, còn mình thì chỉ huy đại quân đi phía sau chờ tin tức. Nhận được tin, vua tôi nhà Trần đã bàn bạc với các tướng sĩ và quyết định để cho giặc tiến vào nội địa nước ta, tổ chức một trận đánh chính diện lớn có tính chất quyết chiến ở Bình Lệ Nguyên. Quân đội nhà Trần bấy giờ có khoảng 10 vạn, nhưng chỉ có 2 vạn lực lượng cấm quân chủ lực đóng ở gần kinh thành là điều động được ngay lập tức, còn 8 vạn xương quân đóng rải rác ở các địa phương, nên tổng cộng nhà Trần lúc bấy giờ chỉ có hơn 6 vạn quân. Thuyền binh của Đại Việt chở quân, voi, ngựa đến Bình Lệ Nguyên. Quân lính, voi và ngựa đổ bộ lên cánh đồng, dàn trận san sát. Vua Trần đích thân dẫn theo 6 đạo cấm quân gồm Thiên Thuộc, Thiên Trương, Thánh Dực, Trương Thánh, Thần Sách, Cùng Thần, cộng thêm xương quân ở các địa phương gần kinh thành để chống lại. Thuyền được đưa tránh xuống bến Lãnh Mỹ ở khúc sông phía dưới, có nhiệm vụ đón bộ binh nếu thế trận trên bờ bất lợi. Phía bên kia chiến tuyến, A Chuật cho quân đi dò thám, thấy tình hình chuẩn bị ứng chiến của quân đội nhà Trần liền thông báo cho cha. Được tin báo, ngày 12 tháng Chạp âm lịch, Một Lương Hợp Thai tiến vào hợp quân với 2 cánh đi trước. Hợp quân xong, đại quân Mông Cổ tiến đến nơi quân Trần chốt giữ và dàn trận bên kia bờ sông để chuẩn bị tấn công. Mở đầu trận đánh, Một Lương Hợp Thai chia quân làm 3 đội, tiên phong do Triệt Triệt Đô đứng đầu, đại quân do Một Lương Hợp Thai thống lĩnh, hậu quân do Hoài Đô và con trai A Chuật phụ trách. Đạo quân tiên phong gồm 1000 người do Triệt Triệt Đô chỉ huy đi trước, vượt qua sông ở phía hạ lưu, nhưng không đánh ngay mà chờ cánh quân tập hậu đánh vào sau lưng quân Đại Việt, rồi mới xông vào cướp thuyền, còn đại quân thì xung trận trực tiếp vào quân Trần. Ý đồ của Một Lương Hợp Thai là bằng một trận giao chiến có thể san bằng trận địa quân Trần, bắt sống vua Trần vì viện quân đã bị cánh quân tập hậu của Hoài Đô và A Chuật chặn đứng, còn nếu rút chạy bằng thuyền bè thì phương tiện đã bị cướp. Nhưng kế hoạch tác chiến lợi hại của Một Lương Hợp Thai đã bị phá sản do sự hăng máu chiến đấu của tướng tiên phong. Triệt Triệt Đô vừa sang được sông, leo lên bờ gặp quân Trần là đánh ngay, quên mất nhiệm vụ cướp thuyền. Thành ra, chỉ một đạo tiên phong Mông Cổ đã lọt vào trận địa trùng điệp của nhà Trần. Lúng túng trước tình thế ấy, Một Lương Hợp Thai vội vã xua đại quân vượt sông mà đáng lẽ là lực lượng xung kích, thì thành ra lại là quân tiếp ứng, cả đến cánh hậu quân đi cắt đường tiếp viện của quân ta, cũng xông vào trận địa quân Trần đánh nhầm. Trận hỗn chiến xảy ra. Nhờ địa hình chiến trường phức tạp, quân Trần không bị phô ra nên lúc đầu chiếm ưu thế, hạ gục nhiều lính Mông Cổ. Đội tượng binh to lớn của quân Trần dàn hàng, đồng loạt xông lên che chắn cho lục quân Trần phía sau thẳng tiến vào quân Mông Cổ. Đoàn ngựa chiến Trung Á hoảng sợ trước những thớt voi đồ sộ, quay đầu bỏ chạy, hàng tiền quân kỵ binh Mông Cổ rối loạn. Quân Trần thừa thắng hăm hở reo ồ ạt tràn lên. Nhưng đại quân Mông Cổ lại gồm những chiến binh thiện xạ bách phát bách trúng và giàu kinh nghiệm trận mạc. A Chuật phát hiệu lệnh, đội kỵ binh chia làm tả hữu giặt sang 2 cánh, lấy những hàng binh Đại Lý dàn ở các hàng phía trước để làm bia đỡ, hứng chịu thương vong. Những tay cung thiện xạ Mông Cổ gương cung tên bắn vào đội tượng binh Trần. Những yếu điểm của voi là mắt, vòi, tai bị ghim đầy tên, những con voi này hoảng sợ, lồng lên tháo chạy. Đến lượt quân Trần bị hỗn loạn, bầy voi lùng chạy càn, dẫm đạp, xé nát các cánh quân, quản tượng hết phương điều khiển. Thế trận Trần bất lợi dần. Tiếng tù Mông Cổ rú lên, đội kỵ binh quay ập lại từ hai phía, tiếng thét xông trận vang trời, vó ngựa phi rầm rập rung chuyển mặt đất. Vua Trần Thái Tông vẫn ra sức đốc thúc quân sĩ và tự thân chinh xung trận, tự mình xông pha tên đạn, kèm bên là danh tướng Lê Tần. Trận đánh càng kéo dài, thì lối đánh của quân Trần tỏ ra không đương đầu nổi với lực lượng kỵ, bộ, cơ động công phá lợi hại và những cung thủ thiện xạ nổi tiếng Mông Cổ. Chiến tuyến quân nhà Trần bị chọc thủng, các cánh quân bị chia cắt, vây thành từng cụm nhỏ, bị tiêu diệt dần.
trận giáp chiến diễn ra ác liệt, xem chừng chẳng cầm cự được bao lâu nữa vì đội hình quân Trần đã bị đánh tan tác. Các tướng có người khuyên vua nên ở lại đánh Quyết Tử, có người khuyên nên rút quân. Mưu sĩ Lê Tần đã có lời khuyên đúng đắn với vua rằng, như thế này là bệ hạ chỉ đánh một ván dốc túi thôi, hãy nên tạm lánh chúng. Lời nói sáng suốt giữa cuộc chiến hiểm nghèo này đã khiến vua Trần thức tỉnh hẳn. Người đứng đầu trận Bình Lệ Nguyên, đứng đầu cơ đồ nhà Trần, đứng đầu cả sự nghiệp thắng Mông Cổ, cuối cùng đã quyết định bỏ trận địa, rút lui để bảo toàn lực lượng, chờ cơ hội về sau. Trong khi đó, Triệt Đô đã kéo được quân đến gần bến thuyền của quân Đại Việt, cố gắng thực hiện âm mưu cướp thuyền hỏng bắt sống vua Trần. Vừa kịp đúng lúc tướng Phạm Cự Trinh cùng quân cứu viện đã liều chết xông ra ứng chiến, chặn ngang quân Triệt Đô và hy sinh. Nhờ vậy, vua và quan quân Trần kịp thoát lên thuyền. Kỵ binh Mông Cổ truy kích bám theo thuyền của quân Trần đang xuôi dòng, vừa phóng ngựa dọc bờ, vừa ra sức bắn tên như mưa hỏng giết vua Trần. Lê Tần nhanh trí vớ tấm ván thuyền che cho vua. Đến khi chiến thuyền vượt khỏi tầm bắn, tấm ván chi chít tên cắm như lông nhím. Đoàn thuyền xuôi dòng về Phù Lỗ, phá cầu Phù Lỗ và lập trận tuyến phòng ngự ở bờ nam sông Cà Lồ để chặn địch. Ngày hôm sau, ngày 18 tháng 1, hai bên chạm trán một lần nữa tại Phù Lỗ. Hai bên đối mặt nhau qua sông Cà Lồ mà bày trận, quân Mông Cổ vẫn là người qua sông phá trận. Quân Trần vẫn tiếp tục thất lợi, một lần nữa, quân Trần lại chủ động rút lui. Quân Mông Cổ tiếp tục tấn công mạnh. Vua Trần cùng đại quân buộc phải rút quân về Thăng Long. Trước thế mạnh của giặc, triều Trần quyết định thực hiện một cuộc rút lui chiến lược để bảo toàn lực lượng, triều đình và đại quân rút về vùng Thiên Mạc. Nhân dân Thăng Long cũng rời kinh đô, tản cư về vùng nông thôn. Khi vua Thái Tông triệt binh về sông Thiên Mạc, Lê Tần đã thảo luận với ông về những chuyện cơ mật không mấy người biết tới. Khi ấy, Thái Tông cũng ngự thuyền nhỏ tới thuyền của em là Thái úy Trần Nhật Hiệu, để hỏi ý Nhật Hiệu về kế sách giữ nước. Nhật Hiệu ngồi dựa vào mạn thuyền, không thể nào đứng lên được và đưa ngón tay chấm xuống nước rồi ghi hai chữ nhập Tống, tức là nên chạy sang lánh nạn ở đất Nam Tống. Thái Tông bèn hỏi về tình hình của quân Tinh Cương dưới quyền Nhật Hiệu, thì Nhật Hiệu đáp lại, không gọi được chúng đến. Thế rồi, nhà vua lại ngự thuyền đến chỗ Thái sư Trần Thủ Độ. Khi nghe câu hỏi của nhà vua, Thủ Độ bèn tâu với vua rằng, đâu thần chưa rơi xuống đất, xin bệ hạ đừng lo gì khác. Không bắt được bộ chỉ huy nhà Trần, Ngột Lương Hợp Thai nổi giận. Triệt Đô uống thuốc độc tự sát do không nghe lệnh, để vua Trần chạy thoát. Tuy nhiên mục tiêu chủ yếu của quân Mông Cổ là kinh thành Thăng Long đã thực hiện được, chúng khá hoan hỉ với chiến thắng này. Nhưng có một điều chúng không bao giờ hiểu, nằm ngoài dự liệu của chúng, là ngay cả khi chiếm được Thăng Long, chúng vẫn không thể kết thúc chiến tranh, tức là không thể hoàn thành chiến lược đánh nhanh, thắng nhanh, không diệt được đại quân ta, không bắt được vua Trần, không đạt được mục đích chiến tranh xâm lược. Chúng hy vọng Thăng Long địa hình bằng phẳng sẽ là nơi quyết chiến chiến lược, và với đội kỵ binh thiện chiến có sức đột kích nhanh và mạnh, chúng có thể đánh tan được đại quân nhà Trần, như đã từng làm với những quốc gia bị chúng xâm lược trước đó. Nhưng chúng đã lầm và hoàn toàn bị hẫng hụt, khi Thăng Long mà chúng chiếm được chỉ là một tòa thành trống rỗng, không thấy bóng một người dân, họa chăng chỉ còn lại mấy tên sứ giả của Nguyên Triều bị trói nơi cửa khuyết. Chiếm được Thăng Long, không những không đạt được mục đích mà ở đây, chúng phải đương đầu với một kẻ địch mới, đó là cái đói, cái nóng, ốm đau, bệnh tật. Những cuộc cướp bóc để kiếm lương thực ở vùng ngoại vi và phụ cận, không có nhiều kết quả. Chẳng những thế, những đám quân đi ăn cướp tài sản này còn hay bị trận đánh. Vì vậy, quân Mông Cổ không dám ở trong thành Thăng Long, phải cụm lại ở đông bộ đầu trong vòng vây của thế đánh nhỏ lẻ. Sau một cuộc hành quân chiến đấu trên quãng đường dài, sinh lực bị tiêu hao, binh lính mệt mỏi và bắt đầu mất hết tinh thần chiến đấu. 9 ngày vào Thăng Long, quân Mông Cổ đã mất hết nhuệ khí ban mai của một đạo quân tiến công như lốc cuốn. Đó cũng chính là thời cơ để nhà Trần phản công. Mặc dù đạo quân chủ lực do vua Trần chỉ huy còn chưa tới, nhưng trong đêm ngày 28 tháng 1 năm 1258, nắm lấy thời cơ có lợi, tướng Trần Khánh Dư lập tức hạ lệnh đánh úp vào đồn địch. Lực lượng phản công của nhà Trần chia làm hai cánh, một cánh theo đường bộ cơ động triển khai trước, cánh chủ lực theo đường thủy từ nơi trú quân Hoàng Giang, ngược sông đổ bộ lên bất ngờ, do vua Trần Thái Tông cùng Thái tử Trần Thánh Tông ngự lâu, lợi dụng đêm tối, quân ta quen địa hình, cuộc phản công được vận dụng dưới hình thức một trận tập kích lớn, chia cắt người và ngựa của quân địch. Quân Mông Cổ cho rằng, lực lượng quân Trần đã kiệt quệ sau trận thua đầu nên rất chủ quan, do đó khi bị tập kích đã không kịp trở tay. Sau khi bị phá tan tại đông bộ đầu, chúng đồng loạt tháo chạy thẳng về Vân Nam như khi mới tiến quân vào. Quân Mông Cổ rút chạy theo dọc sông Thao, nhưng theo con đường bộ ở phía tả ngạn. Giặc rút lui quá nhanh, ngoài cả dự tính của nhà Trần khiến vua Trần chưa kịp bố trí lực lượng đón đánh. Tuy nhiên khi đến Quy Hóa, quân Mông bị chủ trại là Hà Bổng, một thổ quan người Tày, tập kích kịch liệt.
Trong số quân của Hào Bổng có những người chạy từ nước Đại Lý sang theo Đại Việt, muốn trả thù quân Mông Cổ nên đã đánh rất hăng khiến quân Mông Cổ vô cùng khốn đốn. Nhưng vì số quân của Hào Bổng ít người nên thiệt hại của quân Mông Cổ không lớn. Một Lương Hợp Thai thua trận liên tục buộc phải rút quân chạy về áp xích. Vua tôi nhà Trần bảo vệ thành công bờ cõi Giang Sơn, đập tan âm mưu xâm lược của quân Mông Nguyên. Sau cuộc chiến chống Mông Cổ năm 1258, Đại Việt bước vào một giai đoạn tương đối yên bình kéo dài khoảng 2 thập niên. Sự yên bình này có được một phần nhờ vào các hoạt động ngoại giao khéo léo của triều đình nhà Trần. Nhưng yếu tố quan trọng hơn chính là do Mông Cổ đang bận tập trung vào cuộc chiến dứt điểm triều Nam Tống để độc chiếm toàn bộ lãnh thổ Trung Hoa. Ngày 30 tháng 3 năm 1258, vua Trần Thái Tông truyền ngôi cho Thái tử Trần Hoảng, Trần Thánh Tông. Biết được tin, một Lương Hợp Thai ở Vân Nam sai sứ giả sang đưa thư, đòi vua mới phải đích thân sang chầu và nạp cống lễ vật theo lệ cũ. Bấy giờ nước Tống ở Giang Nam bị vây bức dần yếu thế, ngay cả những quan lại Tống triều cũng tìm đường sang Đại Việt nương nhờ. Triều đình Đại Việt đã sớm phán đoán việc quân Mông diệt Tống là chuyện sớm muộn, vì thế nên Đại Việt đã phái một đoàn sứ giả mang thư và lễ vật sang nước Nguyên để tạo không khí hòa hoãn. Năm 1259, Đại hãn Mông Kha cùng em trai Hốt Tất Liệt và tướng một Lương Hợp Thai chia binh tấn công mãnh liệt Nam Tống. Trong trận đánh với tướng Vương Công Thiên tại vùng Hợp Châu Tứ Xuyên, không may Mông Kha bị tử trận. Cái chết của Mông Kha khiến Mông Cổ trở nên lục đục, buộc Mông Cổ phải tạm dừng cuộc chiến xâm lược Nam Tống. Lúc này người em út của Mông Kha là A Lý Bất Ca ở kinh đô Hòa Lâm, biết được tin Mông Kha tử trận liền triệu tập một số quý tộc và tự lên ngôi hãn. Năm 1261, Hốt Tất Liệt cũng triệu tập một hội nghị quý tộc ở Khai Bình và lên ngôi đại hãn. Như vậy, tại thời điểm này Mông Cổ có tới 2 hãn, và cuộc nội chiến tranh ngôi chính thức nổ ra. Vì quá bận bịu với việc tranh ngôi nên thời gian này, Hốt Tất Liệt không để ý gì đến các nước như Đại Việt và Champa. Chính vì vậy quan hệ giữa Đại Việt và Mông Cổ trong thời gian này khá yên bình. 4 năm sau Hốt Tất Liệt giành thắng lợi hoàn toàn trong cuộc tranh ngôi hãn, tiếp tục trở lại đẩy mạnh cuộc xâm lược Nam Tống. Năm 1269, nhà Nguyên phái Hốt Lung Hải Nha sang giữ chức Đạt Lỗ Hoa Xích thay cho Nạp Thích Đinh, hòng biến Đại Việt thành một nước phụ thuộc hoàn toàn vào Mông Cổ. Năm 1271, Hốt Tất Liệt đổi tên nước là Đại Nguyên, lại gửi chiếu thư đòi vua Trần Thánh Tông phải đích thân sang chầu. Vua Trần cáo bệnh để từ chối việc này. Liên tiếp những năm sau đó, triều đình nhà Nguyên vẫn liên tục đưa ra những yêu sách đối với Đại Việt, khiến cho tình hình ngoại giao của Đại Việt và Mông Cổ trở nên căng thẳng hơn. Năm 1276, kinh thành Lâm An của Nam Tống thất thủ, vua và thái hậu của nhà Tống đều bị bắt. Đa phần lãnh thổ Nam Tống đã bị nước Nguyên kiểm soát. Năm 1277, Thượng Hoàng Trần Thái Tông qua đời. Vua Trần Thánh Tông nhường ngôi lại cho Hoàng Thái tử Trần Khâm, tức vua Trần Nhân Tông. Một lần nữa, triều Nguyên lại bắt đích thân vua mới của Đại Việt phải sang chầu để tỏ lòng thuần phục. Năm 1279, Hốt Tất Liệt sai lễ bộ thượng thư Sài Thung, dẫn sứ đoàn sang Đại Việt trách móc việc vua mới lập mà không xin mệnh của Nguyên Triều, kèm theo đó là thư của Hốt Tất Liệt đòi vua Trần phải đích thân sang chầu, nếu không tuân lệnh sẽ giấy binh sang mà trách tội. Như vậy đến đây, Hốt Tất Liệt đã thẳng thừng đem Việt binh đao ra mà đe dọa Đại Việt. Trong năm 1279, quân Nguyên đánh trận cuối cùng với quân Nam Tống ở Nhai Môn, tiêu diệt hoàn toàn Tống Triều, chính thức chiếm trọn Nam Tống. Biên giới nhà Nguyên bây giờ đã bao trọn phần phía Bắc của Đại Việt, làm cho lời từ chối của Đại Việt trở nên khó chấp nhận hơn, bởi đây là nơi chứa chấp tàn quân của nhà Tống. Năm 1281, sứ đoàn Đại Việt do Trần Di Ái, Lê Tuân, Lê Mục sang Nguyên nộp cống theo kỳ hạn. Hốt Tất Liệt lấy cớ vua Trần không sang chầu, lập Trần Di Ái làm An Nam Quốc Vương, Lê Mục làm Hàn Lâm học sĩ, Lê Tuân làm thượng thư. Cùng với đó là thành lập cả một triều đình bù nhìn vào bộ máy đô hộ An Nam, do Bột Nhan Thiết Mộc Nhi làm nguyên soái, Sài Thung, Hốt Kha Nhi làm phó, dẫn 1000 quân hộ Tống sang để thay thế triều đình Đại Việt. Hành động này đã ép Đại Việt vào đường cùng. Vua Trần sai quân đón đánh tan tác đoàn quân hộ Tống vua bù nhìn của giặc ở biên giới. Việc này như giọt nước làm tràn ly trong quan hệ Đại Việt Nguyên Mông. Chính thức từ đây Nguyên Triều đã quyết chí dùng vũ lực đánh chiếm Đại Việt. Xét về vị trí chiến lược, Chiêm Thành nằm giữa vùng Đông Nam Á. Chiếm được Chiêm Thành thì phía Bắc có thể trước sau hai mặt giáp công nước Đại Việt, phía Tây dễ dàng tiến chiếm Chân Lạp, phía Đông thì với tới được Java và các hải đảo. Đại Việt không có vị trí nằm giữa vùng như Chiêm Thành, nhưng là cửa ngõ để tiến xuống phía Nam của đế chế Nguyên Mông. Đường đến Đại Việt lại tiện cả thủy và bộ, gần hơn đường tiến quân đến Chiêm Thành. Nguyên Triều vì vậy mà vẫn cân nhắc nên đánh nước nào trước. Yếu tố sức mạnh là điều mà Nguyên Triều xét đến sau yếu tố vị trí. Mặc dù rất muốn tấn công Đại Việt để thông đường một mạch tiến xuống phía Nam, vua tôi Hốt Tất Liệt vẫn nhận thấy thực lực của nước Chiêm Thành yếu hơn Đại Việt nhiều. Đó là lý do mà nước Nguyên quyết định vượt biển tấn công Chiêm Thành trước, hòng đưa Đại Việt vào thế gọng kìm, qua đó buộc phải đầu hàng. Bấy giờ nước Chiêm Thành dưới sự cai trị của vua Indravarman và thái tử Harijit. Chính sách của Chiêm Thành đối với nước Nguyên cũng giống với chính sách của Đại Việt.
Năm 1280, Hốt Tất Liệt vừa hoàn thành việc thôn tính Nam Tống, liền sai người mang thư đi Chiêm Thành yêu cầu quân chủ phải đích thân sang chầu. Không được sự hồi đáp, Nguyên Triều không ngần ngại sửa soạn ngay một đạo quân hùng hậu tấn công Chiêm Thành. Năm 1280, Toa Đô cầm 5.000 quân, xuất quân từ Quảng Châu tiến thẳng đến Chiêm Thành bằng đường biển. Đầu tháng 1 năm 1283, quân Nguyên tiến đến vùng vịnh Quy Nhơn của nước Chiêm Thành, đóng quân phía đông đầm Thị Nại. Toa Đô sai sứ dụ hàng người Chiêm. Dụ hàng không được, Toa Đô bèn bố trí lực lượng để tấn công vào thành gỗ của quân Chiêm Thành. Cuộc tấn công chưa diễn ra thì biển động, khiến quá nửa thuyền bè của quân Nguyên bị hư hại khi đang neo đậu. Dù vậy quân số dưới trướng Toa Đô không bị thiệt hại đáng kể. Nửa đêm vào trung tuần tháng 2 năm 1283, quân Nguyên giáp công dữ dội vào thành gỗ của quân Chiêm Thành. Cuộc chiến diễn ra ác liệt khoảng hơn nửa ngày thì quân Chiêm Thành dần lung lay. Thấy tình thế bất lợi, vua Indravarman V hạ lệnh lui quân về hướng Tây Bắc. Quân của Toa Đô tràn vào chiếm được thành. Trong khoảng thời gian 1 tháng sau đó, quân Nguyên liên tục yêu cầu vua Chiêm ra đầu hàng nhưng không đạt được kết quả. Khoảng đầu tháng 3, Toa Đô sai quân tiến thẳng đến thành gỗ mới xây của quân Chiêm nhưng bị phục kích, lần này quân Nguyên đại bại. Quân Nguyên ở Chiêm Thành không chịu nổi đói khát cực khổ, dẫn tới lớp chết lớp đào ngũ. Toa Đô nhận thấy tình thế không thể tiếp tục đóng trú tại Quy Nhơn được nữa, bèn hạ lệnh cho quân lính bỏ thành đem binh thuyền men theo bờ biển tiến về phía bắc Chiêm Thành, vùng giáp giới với Đại Việt, đánh chiếm Hồ Đại Lãng làm chỗ trú quân. Y sai lính dựng thành bằng gỗ, tự làm đồn điền để tự túc, đồng thời nhiều phen cho người vượt biển đưa thư xin tiếp viện. Ban đầu triều đình phản hồi chậm chạp, bởi họ vẫn đang dự tính cuộc xâm lược Nhật Bản lần thứ 3, phải tới đến tận tháng 3 năm 1284, Nguyên Triều mới điều động viện binh do A Tháp Hải chỉ huy. Đội quân này không biết quân của Toa Đô đã kéo ra Bắc, nên cứ nhằm vùng gần quốc đô Chiêm Thành mà tiến. Binh thuyền của A Tháp Hải đến Quy Nhơn vào tháng 4 năm 1284, thì mới biết là Toa Đô đã không còn ở đó. A Tháp Hải cùng đội viện binh bèn dong thuyền lên phía Bắc tìm Toa Đô, dọc đường đi bị bão đánh tan tác gần hết. Bấy giờ ở Chiêm Thành, Toa Đô hoàn toàn hết hy vọng đánh chiếm đất đai thành trì của quân Chiêm, mà chỉ có khả năng phòng thủ, cố gắng tự nuôi quân. Phía bên kia chiến tuyến, vua và thái tử Chiêm Thành cũng không dám mạo hiểm tấn công quân Nguyên, chỉ sai sư đến xin Toa Đô rút quân về nước. Toa Đô không đồng ý rút quân mà vẫn cố nấn ná chờ đợi tiếp viện. Toa Đô sai người mang thư về Nguyên Triều xui cấp quân đánh Đại Việt trước. Hốt Tất Liệt vốn đã có ý thôn tính Đại Việt từ lâu. Nay việc đánh chiếm Chiêm Thành gặp nhiều trở ngại do đường biển xa xôi, nên đành phải thay đổi kế hoạch. Lại nói về phía Đại Việt, kể từ sau việc hộ tống Trần Di Ái về Đại Việt làm ăn Nam Quốc Vương thất bại, quan hệ giữa đế quốc Nguyên Mông và Đại Việt hầu như đã không còn chỗ cho hòa bình. Để xâm lược Đại Việt, Hốt Tất Liệt đã huy động một lực lượng quân số khổng lồ lên đến 50 vạn. Thành phần quân Nguyên được điều động khá đa dạng về chủng tộc, vùng miền, và lực lượng nòng cốt vẫn là những kỵ binh thiện chiến Mông Cổ. So với lần xâm lược năm 1258, lần này quân Nguyên mạnh hơn gấp bội, lại được chuẩn bị khá đầy đủ về lương thảo và hậu cần. Thành phần tướng lĩnh trong trận chiến này cũng thuộc hàng ưu tú nhất của đế chế Mông Nguyên. Vua Nguyên phong cho hoàng tử thứ 9 là Thoát Hoan làm Trấn Nam Vương, giữ chức thống soái trong cuộc xâm lược Đại Việt. Phối hợp với Thoát Hoan là A Lý Hải Nha giữ chức Bình Chương. Trong hàng ngũ tướng lĩnh sang Đại Việt còn có Lý Hằng, cũng là công thần hàng thứ 3 của triều Nguyên, được phong chức tả thừa. Dưới trướng Thoát Hoan ngoài 2 tướng kể trên, còn có hàng loạt tướng lĩnh khác, cũng đều liệt vào hàng danh tướng của Nguyên Triều như Ô Mã Nhi, Phàn Tiếp, Nạp Tốc Lạt Đinh, Áo Lỗ Xích, Lý Bang Hiến, Lý Quán, Tôn Hữu, Tản Tháp Nhi Đài, Nạp Hải, Khoan Triệt. Toàn tuyến biên giới Nguyên Mông Đại Việt từ năm 1282 đến năm 1285 nhộp nhịp việc sửa sang doanh trại cầu đường. Hai cụm tiền tiêu chủ yếu của quân Nguyên ở Vân Nam và Ung Châu hình thành. Nguyên Triều gom quân dài từ miền Bắc kéo xuống miền Nam để tiến đánh Đại Việt. Cùng với đó, Thoát Hoan lệnh cho thuộc hạ đem thư truyền lệnh cho Toa Đô ở phía Bắc Chiêm Thành, dẫn quân đánh thốc lên. Giặc Nguyên toan tính sẽ dùng 3 gọng kìm Vân Nam, Ung Châu, Chiêm Thành để phối hợp nghiền nát Giang Sơn Đại Việt trong thời gian ngắn, rồi từ đó đánh tỏa ra khắp vùng Đông Nam Á. Trước mưu đồ xâm lược đã quá lộ liễu của quân Nguyên, Vương Triều Trần cùng toàn dân Đại Việt cũng tích cực chuẩn bị cho chiến tranh vệ quốc. Tháng 11 năm 1282, vua Trần Nhân Tông Ngự ở bến Bình Than, tổ chức hội nghị vương hầu cùng các tướng lĩnh chủ chốt để bàn kế sách bảo vệ đất nước. Nhân huệ vương Trần Khánh Dư trước kia phạm tội bị tước hết chức vị và gia sản, trong hội nghị được vua ân xá, ban chức phó đô tướng quân, trở thành một trong những tướng lĩnh chủ chốt trong cuộc kháng chiến. Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản còn ít tuổi không được dự bàn cơ mưu, bèn tự mình về nhà điều động gia đình, mộ binh ngàn người, tự bỏ tiền tư ra để đóng thuyền, sắm sửa vũ khí, thao luyện binh sĩ chuẩn bị chống giặc. Cuối năm 1282, Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải được tiến phong chức thượng tướng thái sư, là chức quan đứng đầu cả hai ban văn võ.
Đến cuối năm 1283, vua Trần Nhân Tông cho hội quân các vương hầu tổ chức tập trận quy mô lớn, rồi nhân đó bổ dụng Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn chức quốc công tiết chế, nắm quyền toàn bộ quân đội nhà Trần. Phần đông quân chủ lực Đại Việt dồn lên phía Lạng Châu, để đề phòng quân Nguyên từ Ung Châu theo đường lớn đánh sang. Phạm Ngũ Lão cùng nhiều tướng khác đảm nhận tuyến biên giới đến Ải Chi Lăng, bao gồm một loạt cửa ải như Khâu Ôn, Khâu Cấp, Khả Ly. Trần Hưng Đạo đóng đại doanh ở Ải Nội Bàng. Châu Thất Nguyên do quản quân Nguyễn Nộn đóng giữ. Hoài Thượng Hầu Trần Lộng đóng giữ vùng Tam Đái. Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật được cử lên trấn giữ Ải Thu Vật. Ở Thăng Long và Vạn Kiếp, thủy quân được bố trí sẵn để làm hậu viện cho các cụm phòng thủ phía Bắc. Tại Thăng Long, vua Trần Nhân Tông tự mình cũng nắm giữ một lực lượng thủy quân mạnh để tiện ứng biến. Tại các vùng Tây Bắc, quân của các thủ trưởng đã chuẩn bị chiến đấu. Thế lực họ Hà ở Châu Quy Hóa, trước đây đã có nhiều chiến công trong cuộc chiến chống Nguyên Mông lần thứ nhất, nay lại tiếp tục sản sinh ra những vị anh hùng mới. Hà Đạc bấy giờ là tù trưởng ở Châu Quy Hóa, có trong tay hàng ngàn quân người Tày, là lực lượng đầu tiên đương đầu với quân Nguyên ở Vân Nam. Tu trưởng Trịnh Giáp Mật ở Châu Đà Giang cũng là một lực lượng đáng kể. Ngày 27 tháng 1 năm 1285, quân Nguyên từ Ung Châu chia làm hai cánh tiến vào Đại Việt. Tại những nơi như Khâu Ôn, Khâu Cấp, những trận chiến đầu tiên đã diễn ra. Cuộc chiến Đại Việt Nguyên Mông chính thức bắt đầu. Ngày 27 tháng 1 năm 1285, hơn 40 vạn quân Nguyên cắm trại ở vùng biên giới Ung Châu bắt đầu tấn công vào Đại Việt. Trở ngại đầu tiên quân Nguyên gặp phải là Ải Lộc Châu, với lợi thế về quân số, quân Nguyên nhanh chóng chiếm được Ải này mà không gặp mấy khó khăn. Tại Lộc Châu, quân Nguyên chia làm hai cánh quân lớn để tiện di chuyển vì đường núi khá hẹp và hiểm trở. Cánh phía Tây do Bột Đa Cáp Đáp Nhĩ chỉ huy tiến vào hướng Ải Thất Nguyên. Tại Ải Thất Nguyên, chúng đụng độ với tướng Nguyễn Nộn của Đại Việt. Hai bên giao chiến vài trận thì quân Trần phải bỏ Ải mà rút lui do chênh lệch lực lượng quá lớn. Ở phía bên kia, cánh quân phía đông do tướng Tản Tháp Nhĩ Hải chỉ huy với sự hậu thuẫn phía sau của Thoát Hoan. Cánh quân này cũng gặp phải sự chống cự quyết liệt của quân Đại Việt tại Ải Khâu Cấp, với lợi thế địa hình vùng núi hiểm trở, quân Đại Việt hoàn toàn làm chủ tại đây khiến cho kỵ binh Mông Cổ trở nên vô dụng. Tuy nhiên, ở ngay phía bên kia là Ải Khả Ly thì lại là một diễn biến khác, hai tướng trấn giữ Ải này là Đỗ Vĩ và Đỗ Hữu bị tướng Nguyên là Tôn Hữu bắt sống. Tại Khâu Cấp, mặc dù quân Đại Việt vẫn đang cầm chân được giặc, nhưng nhận thấy mình có nguy cơ bị cô lập, nên tướng Đại Việt tại đây đã phải tức tốc cho quân rút lui về sau, để tránh rơi vào thế bị vây hãm. Qua được Khâu Cấp, cánh quân phía đông tiếp tục cho quân tấn công vào Ải tiếp theo là Động Bản. Tại Động Bản, quân Nguyên đụng độ với tướng Đại Việt là Trần Sâm. Mặc dù đã có sự chuẩn bị từ trước nhưng quân Đại Việt lại tiếp tục thua trận. Tướng Trần Sâm cùng quân lính đã cố thủ Ải cho đến khi bị giặc giết. Thoát Hoan theo sau cánh quân phía đông vào Ải, rồi kéo nhau đến đóng ở một thôn nhỏ gần cuối khúc sông Lục Nam. Sau khi cắm trại ở trên bờ sông, Thoát Hoan phái người đưa thư dụ hàng đến trại của Hưng Đạo Vương. Dĩ nhiên yêu cầu của Thoát Hoan đã không được đáp trả. Trong khi Hưng Đạo Vương và Thoát Hoan đang chuẩn bị cho một cuộc đụng độ thì ở phía khác, cánh quân phía Tây vẫn đang vất vả để có thể qua được cửa Ải tiếp theo là Khâu Ôn. Quân dân Đại Việt tại đây đã dựa vào địa hình vách núi hiểm trở mà gây cho quân Nguyên khá nhiều tổn thất. Rạng sáng ngày mùng 2 tháng 2 năm 1285, Thoát Hoan phát động một cuộc tấn công lớn vào Ải Nội Bàng. Bấy giờ ở Nội Bàng Hưng Đạo Vương chỉ có trong tay một số ít quân binh, phần còn lại đã được giải ra ở các điểm phòng thủ phía trên núi từ trước. Tuy đã cố gắng để ngăn chặn bước tiến của địch, nhưng cuối cùng Hưng Đạo Vương cũng đành phải lên thuyền rút lui về Vạn Kiếp. Tại đây Thoát Hoan cũng phải dừng bước vì trước mắt quân Nguyên là những con sông. Thoát Hoan lệnh cho Ô Mã Nhi đi kiếm gỗ ở xung quanh các làng để đóng thêm thuyền, cộng thêm số thuyền vừa cướp được của quân Đại Việt để chuẩn bị cho trận chiến tiếp theo. Cùng lúc Thoát Hoan vừa giành chiến thắng tại Ải Nội Bàng thì tại vùng núi phía Tây, cánh quân Nguyên của Bột Đa Cáp Đáp Nhĩ cũng giành được những chiến thắng vang dội. Lần lượt các Ải Khâu Ôn, Chi Lăng nhanh chóng rơi vào tay giặc. Quân Nguyên từ cánh này kéo về Nội Bàng hội quân với Thoát Hoan một lực lượng lớn. Ở Vạn Kiếp, Hưng Đạo Vương cũng được vua Trần Nhân Tông đưa quân lên tiếp ứng. Cộng thêm tàn quân từ các vùng núi đổ về, thì quân số Đại Việt tại Vạn Kiếp lúc này cũng đã lên đến hơn 20 vạn. Dù vậy số quân này so với số quân của Thoát Hoan vẫn là một sự chênh lệch khá lớn. Ngày 11 tháng 2 năm 1285, sau khi đã lên kế hoạch một cách khá tỉ mỉ và kỹ lưỡng, Thoát Hoan giao cho Ô Mã Nhi chỉ huy một hạm đội thuyền từ Nội Bàng, đánh xuống phòng tuyến Bình Than của quân Đại Việt. Tại đây, quân Nguyên đối đầu với hạm đội thuyền của Đại Việt do đích thân vua Trần Nhân Tông chỉ huy. Trên bờ, kỵ binh địch cũng đồng thời dàn hàng tấn công vào Vạn Kiếp và núi Phả Lại. Mặc dù có lợi thế về quân số nhưng quân của Thoát Hoan cũng không thể tận dụng được, bởi lẽ địa hình tại đây không cho phép quân Nguyên làm điều đó. Một lực lượng lớn quân Nguyên đã bị dồn ứ lại phía sau vì không có chỗ để chen chân vào tham chiến.
Đó cũng chính là một trong những lý do mà nhà Trần quyết định tổ chức một cuộc phản công lớn tại đây. Cuộc chiến diễn ra được hơn nửa ngày nhưng dường như cả hai bên đều không có gì đột phá. Dưới sông, quân Nguyên khá vất vả khi phải đối diện với hạm đội thủy quân tinh nhuệ của nhà Trần. Thêm vào đó, số lượng thuyền của quân Đại Việt cũng nhiều hơn số thuyền mà Ô Mã Nhi mới đóng được nên có phần lợi thế hơn. Ngược lại, trên bờ kỵ binh địch lại tỏ ra ưu thế hơn. Tuy vậy quân Đại Việt cũng không hề tỏ ra kém cạnh. Thế nhưng cuộc chiến càng kéo dài thì lợi thế về số đông càng thể hiện rõ. Quân Nguyên hết lớp này đến lớp khác thay nhau vào giáp chiến với quân Đại Việt, trong khi quân Đại Việt đã dốc toàn bộ lực lượng ra đốc chiến. Nhận thấy rằng tình hình này kéo dài sẽ đưa đội quân vào ngõ cụt, Hưng Đạo Vương cùng vua Trần hạ lệnh chia quân làm nhiều tốp, vừa đánh vừa rút lui lên thuyền, rồi toàn quân lui về giữ kinh thành Thăng Long. Chiếm được Vạn Kiếp, Thoát Hoan lại chia quân làm hai cánh, một cánh dọc theo sông Đuống tiếp tục truy đuổi theo quan quân của vua Trần về hướng Thăng Long, do đích thân Thoát Hoan chỉ huy. Đội quân này đuổi đến Gia Lâm thì bị quân của Đại Việt chặn lại, nhưng với lực lượng quá mỏng, Châu Gia Lâm cũng nhanh chóng thất thủ và trở thành đồn trại của quân Nguyên. Cánh còn lại được Thoát Hoan giao cho nhiệm vụ tiến quân vào lộ Bắc Giang. Tại các vùng Bắc Giang, đa số quân binh đã tập trung về cho trận Vạn Kiếp từ trước, nên các điểm phòng giữ này cũng nhanh chóng bị giặc công phá. Quân Nguyên ồ ạt kéo nhau đến cắm trại bên bờ sông Hồng, uy hiếp kinh thành Thăng Long từ mặt trận phía đông, thanh thế vô cùng lớn. Để giải tỏa tình thế cam go trước mắt, ngày 18 tháng 2 năm 1285, vua Trần sai sứ là Đỗ Khắc Trung sang trại địch để đàm phán các điều khoản hòa bình. Cuộc gặp gỡ được ghi nhận là một cuộc đàm phán khá căng thẳng. Và dĩ nhiên cuộc đàm phán không đạt được kết quả, bởi vì dường như mọi thứ trước mắt đang đứng về phía quân Mông Cổ. Một hiệp ước hòa bình đối với Thoát Hoan hiện tại là điều dường như không thể. Ngay khi Đỗ Khắc Trung rời trại vào ngày hôm sau, ngày 19 tháng 2, Thoát Hoan cũng cử Ô Mã Nhi đuổi theo ngay phía sau, và gặp phải quân đội nhà Trần trên bờ sông Hồng. Mặc dù đã cố gắng để vượt sông, nhưng do bên phía quân Đại Việt đã có sự chuẩn bị từ trước, nên Ô Mã Nhi đành phải rút lui để chờ quân từ phía Thoát Hoan. Ngay trong ngày hôm đó, Thoát Hoan cho toàn bộ quân của mình mở đợt tấn công lớn trải dọc trên bờ sông Hồng. Trọng tâm cuộc tấn công của quân Nguyên là từ Gia Lâm, vượt sông đánh vào căn cứ Đông Bộ Đầu. Quân Nguyên thể hiện rõ ý đồ chặn đường rút quân về phía nam của quân Đại Việt, đồng thời không để cho tàn quân các nơi có thời gian kéo về hội quân với quân triều đình. Chưa đầy một ngày, kinh thành Thăng Long đã bị hạ, Thoát Hoan cho quân vào chiếm thành. Bấy giờ hắn mới nhận ra quan quân triều đình đã không còn ở trong thành nữa. Trong lúc cuộc đàm phán diễn ra, quan quân nhà Trần đã bí mật rút lui về Thiên Trường. Quá tức giận, Thoát Hoan vội vã phái truy binh tức tốc đuổi theo quân Đại Việt. Trong lúc chiến sự tại kinh thành Thăng Long đang diễn ra hết sức bất lợi, thì tại vùng núi phía Bắc, đội quân của tù trưởng Hà Đặc cũng vừa để mất Châu Quy Hóa vào cánh quân từ Vân Nam tiến vào do Nạp Tốc Lạt Đinh chỉ huy. Qua được Quy Hóa, Nạp Tốc Lạt Đinh đối đầu với cửa ải thu vật của Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật. Sau khi giao chiến vài trận nhỏ, nhận thấy không thể đối đầu trực diện được, Chiêu Văn Vương phải hạ lệnh cho quân theo dòng sông Lô mà rút quân. Trên đường rút quân, quân Đại Việt được tin báo có quân Nguyên phục kích ở phía hạ lưu, nên đành phải bỏ thuyền lên bộ hướng về Thăng Long. Tại Tam Đái, quân của Trần Lộng cũng phải rút lui, để tránh việc bị kẹt giữa hai khối quân lớn của Nạp Tốc Lạt Đinh và Thoát Hoan. Ngày 20 tháng 2 năm 1285, Chiêu Văn Vương về đến vùng Bạch Hạc thì được tin Thăng Long đã thất thủ, đội quân này lại phải tiếp tục trèo đèo vượt sông tìm về với đại quân triều đình. Bấy giờ đội quân truy kích của Thoát Hoan cũng đã đuổi đến vùng Đà Mạc, chỉ huy lực lượng truy kích này không ai khác chính là Ô Mã Nhi, vị tướng được xem là có thể chỉ huy cả bộ chiến lẫn thủy chiến. Tại bãi Đà Mạc, quân Nguyên gặp phải chốt chặn của quân Đại Việt do Trần Bình Trọng tự trách. Những chốt chặn này vốn đã được bố trí từ trước, nay lại được Hưng Đạo Vương cho thêm quân để làm nhiệm vụ chặn hậu, kéo giãn thời gian cho đại quân có thời gian rút lui và bố trí lại lực lượng. Quân Nguyên kéo đến bãi Đà Mạc vào khoảng ngày 21 tháng 2 thì đụng độ với đội quân của Trần Bình Trọng. Trần Bình Trọng đã chặn đứng đoàn truy binh trong quãng thời gian 3 đến 4 ngày trời, tiêu diệt rất nhiều quân địch. Đến ngày 24 tháng 2, quân Nguyên dốc toàn bộ lực lượng thủy bộ phối hợp cùng đánh. Bấy giờ quân của Trần Bình Trọng đã sức cùng lực kiệt nhưng vẫn chiến đấu ngoan cường, hầu hết đều hy sinh. Trần Bình Trọng bị giặc bắt sống và hy sinh vào ngày 26 tháng 2 do không chịu quy hàng. Chốt chặn thứ hai trên sông Hồng là tại ngã ba sông Hải Thị. Có lẽ đã rút được nhiều kinh nghiệm từ trận Đà Mạc, lần này quân Nguyên tổ chức hiệp đồng thủy bộ rất bài bản. Quân Nguyên nhanh chóng phá tan được trận tuyến của quân Trần ở Hải Thị, nhưng truy quân không dám truy kích tiếp do lực lượng đã mệt mỏi và hao tổn. Mặt khác, quân Nguyên lo sợ rằng trong thời gian truy quân bị làm chậm, quân Trần đã ổn định lại được đội ngũ và có thể phản công bất cứ lúc nào, vì thế nên truy quân đành phải rút về Thăng Long hội quân cùng Thoát Hoan. Thấm thoát cuộc chiến đã kéo dài ngót 1 tháng, mà hy vọng bắt sống được đầu não quân Đại Việt, dứt điểm nhanh cuộc chiến của Thoát Hoan gần như tiêu tan. Thoát Hoan bắt đầu lo sợ mình sẽ đi theo vết xe đổ của một lương hợp thai năm xưa.
Một mặt quân Nguyên phải giải quân để đồn trú những nơi mới chiếm được, mặt khác phải giải quân mở đường hậu cần từ trại Vĩnh Bình đến tận Thăng Long để vận chuyển lương thực. Chính vì vậy mà đại quân buộc phải dàn mỏng quân số ra khắp lãnh thổ Đại Việt, mất đi ưu thế số đông ban đầu khi cần giao chiến tại một điểm nhất định. Đầu tháng 3 năm 1285, quân Đại Việt bắt đầu có những hoạt động để kiểm soát lại những vùng bị chiếm đóng. Mở màn là đòn tấn công của hạm đội thủy quân nhà Trần, do đích thân Hưng Đạo Vương chỉ huy. Đội quân này xuất phát từ Thiên Trường ngược sông Thái Bình tập kích tái chiếm Vạn Kiếp. Vì không kiểm soát được các ngã sông dày đặc ở đồng bằng sông Hồng, nên quân Nguyên đã không biết rõ được cuộc hành quân của Hưng Đạo Vương, dẫn đến việc không thể điều quân tiếp viện cho Vạn Kiếp. Từ căn cứ Vạn Kiếp, đại quân phối hợp với các đội quân vùng biên giới Đông Bắc, uy hiếp đường vận lương của địch. Nguyễn Thế Lộc thừa thế đánh chiếm trại Vĩnh Bình, khiến cho tuyến hậu cần của quân Nguyên đứng trước nguy cơ bị cắt đứt hoàn toàn. Mặc dù vẫn còn một lực lượng đông đảo trong tay, nhưng việc để mất Vạn Kiếp đã làm Thoát Hoan vô cùng bối rối. Nếu quân Nguyên lựa chọn hướng về Vạn Kiếp đánh với Hưng Đạo Vương, thì sau lưng chúng lại bị khối quân của vua Trần ngược lên uy hiếp. Ngược lại, nếu quân Nguyên cho quân đánh xuống vùng hạ lưu sông Hồng, thì lại bị cánh quân của Hưng Đạo Vương tập hậu, và đứng trước nguy cơ bị cắt đứt hoàn toàn hậu cần. Thoát Hoan chỉ còn cách chia quân ra phòng giữ, chờ cánh quân của Toa Đô từ phía nam tiến ra để phối hợp. Cuối tháng 2 đầu tháng 3, hơn 8 vạn quân của Toa Đô từ Chiêm Thành đánh ra vùng Bố Chính Quảng Bình, rồi tiến ra Nghệ An. Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật vừa về đến Thiên Trường, không lâu đã được lệnh lên đường vào phối hợp với mặt trận phía Nam. Toa Đô kéo ra đến Nghệ An thì gặp quân của Chiêu Văn Vương, hai bên có cuộc đụng độ nhau tại cửa quan Nghĩa An. Vì Tĩnh Quốc Đại Vương Trần Quốc Khang và Trương Hiến Hầu Trần Kiện không đem quân đến cứu kịp nên Chiêu Văn Vương gặp phải bất lợi, buộc phải rút quân. Nhận được tin cấp báo, ngày 5 tháng 2 năm 1285, Chiêu Minh Vương nhận lệnh dẫn quân từ Thiên Trường vào tiếp viện cho đội quân của Chiêu Văn Vương. Thế nhưng khi Chiêu Minh Vương chưa vào đến nơi thì đã có tin dữ. Trong lúc quân dân Đại Việt đang đồng lòng diệt giặc, thì Trần Kiện đã dẫn hơn 1 vạn quân cùng gia quyến sang đầu hàng Toa Đô, dẫn đường cho giặc đánh vào Thanh Hóa. Đây là một tổn thất lớn đối với quân Đại Việt trong thời điểm then chốt này. Toa Đô được Trần Kiện dẫn đường, nên đã làm chủ các vùng Nghệ An Thanh Hóa một cách nhanh chóng. Ngày 13 tháng 3 năm 1285, quân của Chiêu Minh Vương vừa vào đến Thanh Hóa, thì bị quân của Toa Đô do Trần Kiện chỉ điểm tập kích. Bấy giờ quân của Chiêu Minh Vương có phần nhỉnh hơn, nhưng do bị tập kích bất ngờ nên quân Đại Việt gặp phải bất lợi. Chiêu Minh Vương đành phải hạ lệnh cho quân rút lui về Thiên Trường. Về phía Toa Đô, mặc dù cánh quân đang có lợi thế tại vùng Thanh Hóa, thế nhưng bấy giờ quân lương đã cạn kiệt từ lâu. Nếu tiếp tục giằng co với quân Đại Việt có thể sẽ khiến quân của Toa Đô gặp bất lợi. Buộc lòng Toa Đô phải tức tốc kéo quân ra hội quân với Thoát Hoan, hy vọng kiếm lương ăn từ khối quân của Thoát Hoan sau chuỗi ngày gian khổ đói khát. Cùng lúc tướng Trần Quang Khải và Toa Đô đang giao chiến ở Thanh Hóa, thì ở đồng bằng sông Hồng, vua Trần cũng tổ chức một cuộc phản công xuất phát từ Thiên Trường theo sông Hồng đánh lên, hòng phá tan quân của Thoát Hoan, tái chiếm lại kinh thành Thăng Long. Quân Đại Việt đánh quân Nguyên từ Thiên Trường đến Thiên Mạc, thì đụng trận lớn với quân Nguyên ở khúc sông Đại Hoàng vào ngày 10 tháng 3 năm 1285. Quân Nguyên còn mạnh và đang mong chờ đánh một trận lớn với quân đội chủ lực nhà Trần, vì vậy mà đánh rất hăng. Quân Đại Việt gặp bất lợi, vua Trần Nhân Tông lại phải hạ lệnh rút lui về Thiên Trường để tránh tổn thất lớn. Hưng Đạo Vương đang đóng quân ở Vạn Kiếp thì hay tin vua Trần thất thế ở Đại Hoàng, bèn gấp rút bỏ Vạn Kiếp mà dẫn quân về Thiên Trường tiếp ứng. Thoát Hoan lần này rất sợ vồ hụt vua Trần như lần trước, hắn điều động toàn lực tổ chức một cuộc càn quét, truy đuổi vào khắp các vùng ven biển phía đông. Toa Đô lúc này cũng đang trên đường từ Nam tiến ra hội quân. Có thêm những lực lượng thủy quân tinh nhuệ từ cánh quân của Toa Đô, Thoát Hoan lần này gần như đã nắm chắc phần thắng trong tay. Trước tình thế vô cùng bất lợi, để tìm cách hoãn binh, vua Trần sai sứ sang trại giặc, dẫn An Tư công chúa đến cống cho Thoát Hoan hòng khiến Thoát Hoan chậm trễ việc truy kích. Thoát Hoan sai người đòi đích thân vua Trần phải đến gặp nhưng vua Trần đã từ chối. Quan quân nhà Trần tiếp tục lên thuyền rút ra biển theo cửa Giao Hải, ngược lên phía bắc ghé vào Tam Trĩ Nguyên. Khi đại quân và triều đình rút khỏi Thiên Trường, nhiều quý tộc nhà Trần đã sợ hãi mà quy hàng quân Nguyên. Ngoài Trần Kiện và Trần Tú Hoãn ở Thanh Hóa còn có hoàng tử Trần Ích Tắc, Trần Lộng, các tướng Phạm Cự Địa, Lê Diễn, Trịnh Long. Điều này khiến cho tình hình của Đại Việt trở nên cam go hơn. Mất dấu vua Trần, Thoát Hoan điều động các đội thủy quân lùng sục khắp một vùng ven biển rộng lớn. Lần này, Hưng Đạo Vương cùng vua Trần quyết ém quân ở vùng Hải Đông không giao chiến, để chờ cho thời cơ thật chín muồi. Một đoàn nghi binh dùng thuyền ngự bỏ trống đi ngược lên phía bắc, ra cửa biển Ngọc Sơn để tiếp tục đánh lừa quân Nguyên. Trong khi đó, ngày 7 tháng 4 năm 1285, vua Trần cùng toàn quân bỏ thuyền ở Tam Trĩ, hành quân bộ đến bến thủy trú. Tại đây đã có sẵn một đoàn thuyền lớn mà quân Đại Việt đã chuẩn bị từ trước. Quan quân xuống thuyền đi ra cửa biển Nam Triệu rồi vượt biển đi vòng một mạch vào Thanh Hóa.
Sau những cuộc truy đuổi rầm rộ ở vùng ven biển phía đông bắc Đại Việt, quân Nguyên một lần nữa lại vồ vụt vào khoảng trống. Lúc này, cả hai cánh quân của Thoát Hoan và Toa Đô đều đã cạn lương thực. Thoát Hoan hạ lệnh cho Toa Đô đóng quân ở Lộ Trường Yên để tự kiếm lương ăn, còn Thoát Hoan thì vẫn tự mình chốt giữ tại kinh thành Thăng Long. Vài ngày sau khi vua Trần đem quân vào Thanh Hóa, Toa Đô mới dò biết được tung tích quân Đại Việt. Nắm được tin tức, Thoát Hoan phái Ô Mã Nhi đem 60 chiến thuyền, 1.300 quân thủy bộ phối hợp cùng khối quân của Toa Đô, quay trở lại Thanh Hóa để tấn công quân Đại Việt. Lúc này quân của Toa Đô đã hết sức suy kiệt, chán nản vì thiếu thốn lương thực và những chặng đường hành quân dài ngày. Binh lính ở Trường Yên ì ạch kéo xuống Thanh Hóa. Tại đây, quân Nguyên gặp phải đội quân của Thượng tướng Thái sư Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải. Lần này với thế và lực mới, Chiêu Minh Vương đã nắm được ưu thế trên chiến trường. Trong tháng 4 năm 1285, Toa Đô và Ô Mã Nhi giao chiến với Chiêu Minh Vương nhiều trận đều không thắng nổi. Càng giằng co ở Thanh Hóa lâu ngày, Toa Đô và Ô Mã Nhi càng tuyệt vọng. Không thể làm được gì hơn, Toa Đô cùng Ô Mã Nhi buộc phải dẫn quân ngược ra Bắc, đóng tại bến Tây Kết. Bấy giờ quân đội nhà Trần đóng ở Thanh Hóa, có quân của Thượng tướng Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải, chắn giữ như một tấm khiên không thể công phá. Toàn quân Đại Việt an tâm nghỉ ngơi dưỡng sức. Trái lại, quân Nguyên càng ở lâu ngày trên đất Đại Việt, càng chịu khổ sở do thiếu thốn hậu cần và không hợp thủy thổ. Nắng mưa mùa hè đổ xuống khiến cho quân Nguyên ngã bệnh hàng loạt. Thêm vào đó là những trận lụt tràn vào doanh trại, làm cho chiến cụ quân Nguyên bị hư hại và làm lây lan dịch bệnh. Tình trạng này kéo dài đến cuối tháng 4 đầu tháng 5, khiến cho đạo hùng binh của Thoát Hoan trở thành một đám quân sĩ ốm đói bệnh tật. Cảm thấy thời cơ đã đến, triều đình nhà Trần bàn nhau tổ chức một cuộc tổng tấn công quyết định. Cuối tháng 5 năm 1285, quân Trần chia làm hai khối lớn. Khối quân phía đông do đích thân Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đốc xuất quân thủy vượt biển quay trở lại vùng Thiên Trường, Trường Yên, len lỏi vào các nhánh sông lớn nhằm đánh vào những bộ phận rệu rã nhất của đoàn quân dưới trướng Toa Đô. Khối quân phía tây dưới quyền chỉ huy của Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải và hai vua Trần. Khối quân này chia đường thủy bộ nhằm thẳng vào các đồn trại lớn dọc sông Hồng, nằm gần kinh thành Thăng Long. Mở màn là trận chiến tại một căn cứ trấn giữ chốt ngã ba sông Hồng và sông Luộc. Tướng trấn giữ chốt này là Vạn Hộ Lưu Thế Anh với hơn 1 vạn quân trong tay. Binh thuyền của Hưng Đạo Vương âm thầm hành quân tiếp cận căn cứ với tiến độ nhanh chóng. Khi quân Nguyên phát hiện ra đoàn quân của Hưng Đạo Vương đang hùng hổ kéo tới thì đã muộn. Các đồn trại khác không còn đủ thời gian để đến ứng cứu. Quân Đại Việt đông hơn gấp mấy lần, tấn công dữ dội, nhanh chóng làm chủ tình hình. Vạn Hộ Lưu Thế Anh cùng một ít tàn quân phải mở đường máu chạy về hướng Thăng Long. Trong khi quân của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn vừa đánh thắng địch ở vùng Thiên Trường, thì khối quân phía Tây cũng đang tung hoành ở vùng Thiên Mạc và Khoái Châu. Quân Đại Việt tiến thẳng một mạch từ Thanh Hóa ra vùng trung tâm đồng bằng sông Hồng mà không gặp phải sự kháng cự nào đáng kể. Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật cùng một số tướng lĩnh dẫn 5 vạn quân đánh vào Hàm Tử Quan. Hai bên đánh nhau dữ dội. Toa Đô đang ở bến Tây Kết nghe được tin Hàm Tử bị công phá, thân điều động binh thuyền sang ứng cứu Hàm Tử. Quân của Toa Đô đổ bộ lên bờ, xông vào giáp chiến với quân Trần. Lúc này, Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật tung đội kỵ xạ người Tống của mình vào trận. Đội quân này dưới sự chỉ huy của Triệu Trung. Triệu Trung là một tướng của nhà Tống, trước kia khi nước Tống bị diệt đã chạy sang quy phụ Đại Việt, được Chiêu Văn Vương thu nhận. Quân Nguyên đang bị hãm trận, lại nhìn thấy trước mắt chúng một đoàn quân Tống thì vô cùng kinh hoàng, bảo nhau rằng lẽ nào nước Tống đã phục quốc và đem quân sang giúp Đại Việt. Do đó mà quân tâm của địch rối loạn. Chiêu Văn Vương thừa thế tung quân đánh mạnh, quân Nguyên tan vỡ lớn. Cùng với chiến sự diễn ra tại Hàm Tử, quân Đại Việt dưới sự chỉ huy của các tướng Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản, tướng quân Nguyễn Khoái, Chiêu Thành Vương Trần Thông cũng tấn công vào đồn Tây Kết vừa lúc Toa Đô đem quân sang cứu Hàm Tử. Các tướng Nguyên đang lo dồn về phía Hàm Tử, lại bị tấn công ở Tây Kết nên sớm thất thế. Quân Đại Việt thả sức chém giết. Các tướng Nguyên từ Hàm Tử, Tây Kết, mạnh ai người nấy bỏ chạy về phía đông, toan rút ra ven biển. Quân Trần thu được chiến thắng quan trọng. Toàn quân Đại Việt lại chia làm 3 bộ phận. Khối quân thứ nhất, cũng là khối quân mạnh nhất do Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải làm tổng chỉ huy, thừa thắng đánh thẳng vào khối quân của Thoát Hoan ở Thăng Long. Khối quân thứ hai do vua Trần Nhân Tông và Thượng Hoàng Trần Thánh Tông chỉ huy, chốt giữ các địa bàn vừa mới chiếm lại được và đem quân tiễu trừ giặc ở các vùng Thiên Mạc, Trường Yên, Thiên Trường. Khối quân thứ ba do Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn làm tổng chỉ huy, xuất phát từ Thiên Trường theo dòng sông Thái Bình Lục Nam tiến chiếm lại Vạn Kiếp, chuẩn bị đón đánh quân Nguyên rút chạy, hoặc phối hợp với quân của Trần Quang Khải hai mặt giáp công địch nếu cần. Đối đầu với Chiêu Minh Vương trong trận chiến sống còn lần này chính là Thoát Hoan, A Lý Hải Nha và những tướng lĩnh chủ chốt khác của đội quân xâm lược. Chiêu Minh Vương dùng thuyền ngược sông Hồng vây đánh mạnh vào bến Trương Dương, mặt khác lại ngầm cho quân đi vòng mai phục trên đường từ thành Thăng Long đến Trương Dương. Nhận tin cấp báo, Thoát Hoan từ Thăng Long phái quân đi tiếp viện thì bị phục binh Đại Việt chặn đánh tan dọc đường. Đồn Trương Dương bị cô lập, trước sau đều bị quân Trần vây đánh và bị hạ không lâu sau đó.
Quân Nguyên rút hết vào trong thành Thăng Long cố thủ. Chiêu Minh Vương hạ lệnh cho toàn quân vây thành mấy vòng, thủy và lục quân cùng nhau phối hợp ngày đêm công phá thành. Quân Nguyên ở trong thành dùng cung tên, dựa vào thành cao hào sâu chống trả lại. Kỵ binh của quân Nguyên bị dồn ứ trong thành, ngựa chiến trở nên vô dụng. Cả phía quân Đại Việt và quân Nguyên đều chịu nhiều tổn thất trong trận chiến giữa công và thủ thành này. Thoát Hoan trong cơn nguy khốn, điều động hết binh mã mở đường máu phá vòng vây chạy về hướng Bắc. Lúc này thì tàn quân dưới trướng của Giảo Kỳ vẫn chưa hay biết Thoát Hoan đã bại trận rút lui, kéo nhau về Thăng Long thì đụng độ quân Trần, lại bị đánh một trận tơi tả. Giảo Kỳ cùng tàn quân rút chạy đến Gia Lâm, hội quân với Thoát Hoan. Chiêu Minh Vương cho quân vào chiếm lại kinh thành, lại lệnh cho Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản thống lĩnh kỵ binh truy kích Thoát Hoan. Hưng Đạo Vương cũng đã đợi sẵn quân địch từ trước, phái Hưng Ninh Vương Trần Tung đem 2 vạn quân tấn công phối hợp. Quân Hoài Văn Hầu từ hướng Thăng Long đánh lên, cùng Hưng Ninh Vương từ hướng Vạn Kiếp đánh xuống, kẹp khối quân của Thoát Hoan vào giữa. Quân Nguyên chưa kịp hoàn hồn sau trận đánh ở Thăng Long đã bị 2 mặt giáp công, lại nhanh chóng thua trận. Quân Nguyên bỏ chạy đến sông Như Nguyệt, đang lúc bắc cầu phao để vượt sông thì Hoài Văn Hầu cũng vừa đuổi đến. Quân Nguyên sợ hãi tranh nhau vượt sông khiến cầu phao không chịu nổi nên bị gãy, quân giặc bị rơi xuống sông chết đuối quá nửa. Thoát Hoan phái Tả Thừa Lý Hằng đi sau chặn hậu để cho mình cùng thuộc hạ có thể an toàn rút lui. Chạy đến trại Vĩnh Bình, Hưng Vũ Vương Trần Quốc Nghiễn đã cho quân mai phục sẵn chỗ hiểm, tên độc bắn ra như mưa. Quân Nguyên lấy được ống đồng trong dân, Thoát Hoan phải chui vào đó rồi cho quân lính đẩy đi dưới làn tên mũi đạn của quân Trần. Sau khi nghe tin Thoát Hoan thua trận ở Thăng Long, Nạp Tốc Lạp Đinh lúc bấy giờ đang đóng quân ở vùng phía tây Thăng Long, cũng buộc phải lui binh. Do lúc này đường về Thăng Long quân Trần đã hoàn toàn làm chủ, Nạp Tốc Lạp Đinh không còn con đường nào khác là phải rút quân theo ngã Tây Bắc về Vân Nam, con đường cũ mà chúng đã tiến sang. Trên đường quân giặc rút lui, tù trưởng Hà Đặc đã huy động quân dân bày trận đón đánh. Hà Đặc truy kích đến vùng gần biên giới thì bị trúng kế mà tử trận. Em của Hà Đặc là Hà Trương lên thay anh, tiếp tục đánh cho quân Nguyên cắm đầu chạy về Vân Nam. Bấy giờ ở vùng Trường Yên vẫn còn một bộ phận khá đông quân Nguyên. Quân địch ở đây hầu như đã đứng ngoài vòng chiến kể từ khi quân Đại Việt bắc tiến, bởi các hướng hành quân của quân Trần đều được tổ chức bí mật. Ngày 7 tháng 6 năm 1285, vua Trần Nhân Tông cùng Thượng Hoàng Trần Thánh Tông đem quân đánh vào Trường Yên. Quân địch ở đây đói khát lâu ngày, sức lực vốn đã vô cùng suy yếu. Quân Trần với thế thắng, nhanh chóng làm chủ tình hình. Hầu như toàn quân địch ở Trường Yên bị diệt gọn. Lại nói về Toa Đô, sau khi đại bại ở Hàm Tử Quan thì chạy ra ven biển để trốn, đóng quân ở cửa biển Thiên Trường kiếm lương ăn và thu nhặt tàn quân. Do binh lực của Đại Việt ở vùng này khá ít, chỉ đủ bố trí giữa các tuyến sông chính, chứ không đủ binh lực giữ ngoài ven biển, nên Toa Đô có điều kiện đóng lại ở cửa biển để xốc lại đội ngũ. Giữa tháng 6 năm 1285, Toa Đô cùng Ô Mã Nhi quyết định dẫn quân ngược sông Hồng, hy vọng sẽ có thể phối hợp với Thoát Hoan ở Thăng Long. Toa Đô không hề hay biết rằng Thoát Hoan đã thua trận chạy dài về nước. Hay tín Toa Đô ngược ra Bắc, vua Trần Nhân Tông cho quân chuẩn bị trận địa ở bến Tây Kết để chặn địch. Quân của Toa Đô cùng cực lâu ngày, nay lại tiếp tục bị hành xác. Tổng binh giặc là Trương Hiền không chịu nổi đã đơn phương dẫn quân đi trước đầu hàng, được vua Trần thu nhận. Ngày 24 tháng 6 năm 1285, đoàn thuyền của Toa Đô tiến đến bến Tây Kết thì đụng độ với thủy quân nhà Trần. Quân của Toa Đô cả tinh thần và thể chất đều suy nhược, mà quân Đại Việt lại dùng quân no đánh quân đói nên đã nhanh chóng chiếm thế thượng phong. Toa Đô thất thế nhưng vẫn liều chết chống trả, rốt cuộc bị quân Đại Việt chém chết tại trận. Quân Nguyên tan rã, chạy trốn trong vô vọng. Quân Đại Việt truy kích, chém giết địch nhiều không kể xiết, bắt sống đến hơn 5 vạn tù binh. Ô Mã Nhi cùng Lưu Khuê dùng thuyền con chèo trốn được ra biển, may mắn thoát chết. Chiến dịch xâm lược Đại Việt lần thứ 2 kết thúc một cách thảm hại bởi nước Đại Việt nhỏ bé, làm cho Hốt Tất Liệt hết sức cay cú. Vốn là một người hiếu chiến và kiêu căng, ngay trong năm đó, Hốt Tất Liệt ra lệnh bãi bỏ kế hoạch xâm lược Nhật Bản, dồn hết binh lực để chuẩn bị cho cuộc Nam tiến lần thứ 3, quyết tâm nghiền nát Đại Việt bằng mọi giá. Một quân đội đánh đâu thắng đó, được coi là không đối thủ mà 2 lần bị thảm hại bởi nước Đại Việt nhỏ bé ở kề bên đã khiến cho Hốt Tất Liệt hết sức cay cú. Ngay sau khi thất bại lần thứ 2 trong kế hoạch chinh phạt Đại Việt, một kế hoạch Nam chinh mới gần như ngay lập tức được nhà Nguyên đưa ra trong 1 tháng sau đó. Để tập trung cho cuộc chiến lần này, Nguyên Triều quyết định bãi bỏ kế hoạch xâm lược Nhật Bản đang được gấp rút chuẩn bị. Hốt Tất Liệt tiếp tục giao cho Thoát Hoan là người nắm quyền chỉ huy cuộc chiến, người được xem là hiểu rõ tình hình chiến trường Đại Việt nhất thời điểm hiện tại. A Lý Hải Nha giữ nguyên chức tả thừa của An Nam Hành Trung Thư tỉnh, đóng vai trò tham mưu chính cho Thoát Hoan. Áo Lộ Xích làm Bình Chương chính sự đô nguyên soái, Ô Mã Nhi, Phản Thiếp, Diệp Hắc Mê Thất, A Lý Quỹ Thuận, Đường Cổ Đái và nhiều tướng khác đều làm tham chi chính sự. Hầu hết các tướng chủ chốt đều là những cái tên đã quen thuộc với chiến trường Đại Việt.
Triều Nguyên cho tiến hành một đợt tuyển quân mới, để thay thế đội quân đang ốm bệnh vừa mới bại trận trở về từ Đại Việt. Tuy không có con số chính xác cụ thể nhưng theo các tài liệu ghi lại, thì cuộc Nam tiến lần thứ 3 của quân Mông Nguyên có quân số khoảng 30 vạn, trong đó gồm 1.000 quân Nam Tống, 7 vạn quân Mông Cổ và Hán quân, 6.000 quân Vân Nam, 15.000 người Lê từ đảo Hải Nam, cùng với một số lực lượng cướp biển mà chúng chiêu mộ được. Riêng các vùng phía Nam nằm gần Đại Việt là Hồ Quảng, Chiết Giang, Giang Tây, được lệnh gấp rút đóng mới gần 300 chiến thuyền. Quân Nguyên hẹn nhau sẽ tập kết tại Ung Châu, Liêm Châu, vào khoảng tháng 8 năm 1286 để tiến sang Đại Việt. Ở Vân Nam, Vương tử A Thai cùng Nạp Tốc Lạt Đinh cũng được lệnh điều binh để chuẩn bị phối hợp với Thoát Hoan. Rút kinh nghiệm từ lần thất bại trước, lần này quân Nguyên rất chú trọng đến việc sử dụng lực lượng hải quân làm lực lượng chính. Việc sử dụng ngựa là một chiến thuật có vấn đề ở các khu vực phía Nam như Đại Việt. Ngoài địa hình phức tạp thì vấn đề thức ăn và khí hậu là một vấn đề lớn. Chính vì điều đó nên lần này, quân Nguyên đã tổ chức hẳn một hạm đội thuyền khoảng 70 chiếc chỉ để chuyên chở lương thực và cỏ khô cho ngựa. Hạm đội này được giao cho Trương Văn Hổ chỉ huy, với kế hoạch sẽ tiến vào Đại Việt theo ngõ Bạch Đằng, sau khi đội thủy quân của Ô Mã Nhi đã đi trước mở đường. Vào cuối đông năm 1285, Trần Ích Tắc cùng đám hàng thần được hộ tống đến Đại Đô trong sự chào đón nồng nhiệt của triều đình nhà Nguyên. Hốt Tất Liệt cũng nhân đó bổ nhiệm Trần Ích Tắc làm An Nam Quốc Vương. Và để danh chính ngôn thuận cùng tăng thêm tính chất quan trọng cho cuộc chiến, tháng 2 năm 1286, nhà Nguyên cử sứ giả đến Đại Việt với một bức thư gửi vua Trần Nhân Tông viết cùng một lời đe dọa như những lần trước. Trong thư, Hốt Tất Liệt đã kể lại tất cả các hành vi sai trái của vua Trần. Chẳng hạn như không giúp đỡ nhà Nguyên trong cuộc chinh phạt Champa, giết Trần Di Ái và không nhận Đạt Lỗ Hoa Xích. Vì những điều này nên Nguyên Triều sẽ cất quân đến hỏi tội vua Trần dưới danh nghĩa hộ tống Trần Ích Tắc về nước để thay thế vua xứ An Nam. Trên thực tế, phải mất nhiều thời gian hơn để cuộc chiến có thể bắt đầu. A Lý Hải Nha chết vào ngày 18 tháng 6 năm 1286 vì bệnh. Việc này đã khiến cho kế hoạch bị đình trệ, do đội quân xâm lược mất đi một vị tướng quan trọng. Sau khi A Lý Hải Nha bệnh chết thì Áo Lỗ Xích được chỉ định thay thế hắn phụ tá cho Thoát Hoan và chỉ huy luôn phần binh lực của A Lý Hải Nha. Thêm vào đó là các cuộc nổi dậy chống lại Hốt Tất Liệt xảy ra liên miên, khiến cho việc tập hợp quân đội trở nên chậm chạp. Ngay trong triều đình nước Nguyên cũng có người không mong muốn việc khởi binh đánh Đại Việt. Quần thần nước Nguyên đã nhiều lần tâu xin Hốt Tất Liệt nên đàm phán với Đại Việt, tránh nạn binh đao. Tuy nhiên, những lời can gián của quần thần vẫn không thể nào dập tắt được tham vọng bành trướng và lòng hận thù của Thoát Hoan. Ngược lại, việc chuẩn bị càng rời tiến độ, thì binh lực của đạo quân xâm lược lại càng to lớn và được chuẩn bị kỹ càng hơn. Về phía Đại Việt, kể từ sau khi sứ giả nhà Nguyên rời đi để lại những lời lẽ khiêu chiến, thì việc tiếp tục một cuộc chiến mới với nhà Nguyên đã không còn nghi ngờ gì nữa. Đầu năm 1286, vua Trần ra lệnh trao trả 5 vạn tù binh quân Nguyên về nước. Triều đình Đại Việt liên tục thể hiện thái độ mềm mỏng, với mong muốn nối lại mối quan hệ thân thiện với nhà Nguyên. Tuy nhiên, sự nhún nhường thân thiện của triều đình Đại Việt cũng không đủ dập tắt được họa chiến tranh do tham vọng và lòng hận thù của quân Nguyên quá lớn. Sứ Nguyên về rồi, tin tức do thám liên tục báo về rằng Nguyên Triều đang ráo riết sửa soạn quân đội ở các vùng phía Nam, đứng trước những nguy cơ chiến tranh tới gần. Tất nhiên Đại Việt không thể ngồi yên hay đứng nhìn. Biết rằng giặc sẽ tiến sang trong nay mai, vua cho Triệu Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đến hỏi tình hình. Với những kinh nghiệm tác chiến thu được sau khi đánh bại quân Nguyên lần thứ 2, Hưng Đạo Vương đã tự tin tâu với vua rằng thế giặc năm nay dễ phá. Đầu đông năm 1286, Hưng Đạo Vương tổ chức duyệt binh quy mô lớn nhằm kiểm tra lại chất lượng quân đội. Nắm được rằng quân Nguyên tăng cường thủy binh rất mạnh, lần này Đại Việt cũng tăng cường chú trọng phòng thủ mặt biển. Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư được giao trọng trách tổng chỉ huy phòng thủ ven biển Đông Bắc, đóng thủy binh mạnh tại hải cảng Vân Đồn. Nhân Đức Hầu Trần Toàn cùng phối hợp với Trần Khánh Dư sắp đặt binh thuyền đón đánh thủy quân địch. Cũng như những lần trước, các căn cứ phòng thủ trên núi đều được bố trí lực lượng sẵn sàng nghênh chiến. Tổng số quân nhà Trần cho cuộc chiến lần này được ước tính khoảng chừng 32 vạn, trong số này bao gồm cả quân chủ lực lẫn dân quân địa phương và dân binh. Sang năm 1287, tình hình chuẩn bị chiến tranh của cả hai bên càng khẩn trương hơn. Lúc này quân Nguyên đã hoàn toàn lộ rõ ý đồ xâm lược, các cụm tiền tiêu đã đi vào những bước cuối cùng quá trình tập kết. Cuối năm 1287, quân Nguyên dưới quyền của Thoát Hoan tiến quân đến sát Châu Tư Minh, gần biên giới Đại Việt. Thủy quân địch cũng đã tập kết tại cảng Khâm Châu, sẵn sàng Việt biển, một cuộc chiến mới lại sắp bắt đầu. Ngày 18 tháng 12 năm 1287, Thoát Hoan đến Châu Tư Minh chấn chỉnh đội ngũ, chia 2.500 quân dưới quyền Vạn Hộ Hạ chỉ ở lại canh giữ xe cộ quân nhu. Ngày 29 tháng 12 năm 1287, quân Nguyên đồng loạt vượt biên giới, tiến đến Lộc Châu. Tại Lộc Châu, Thoát Hoan chia quân làm hai khối như lần trước. Bột Đa Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi dẫn 1 vạn quân theo phía tây xuống Ải Chi Lăng.
A-Bát-Xích đem một vạn quân tiên phong đi đường phía đông tiến xuống Vạn Kiếp, còn Thoát Hoan đem đại quân đi sau cánh quân phía đông của A-Bát-Xích. Rút kinh nghiệm từ cuộc chiến lần trước, lần này nhà Trần không quá chú trọng vào các điểm phòng thủ trên núi nữa, hầu hết các cửa ải tại đây đều chỉ bố trí một lực lượng phòng ngự nhỏ, cốt là để tận dụng cơ hội đánh tiêu hao địch rồi rút lui, lẩn tránh vào rừng núi chờ cơ hội quấy rối hậu tuyến của giặc. Chính vì vậy mà cả hai cánh quân Nguyên tại đây đều tiến vào Trung Châu Đại Việt khá thuận lợi. Bột La Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi kéo quân đến lộ Bắc Giang thì mới gặp phải sự kháng cự mạnh của quân Trần. Cấm quân tinh nhuệ của triều đình Đại Việt do Hưng Đức Hầu Trần Quán chỉ huy đã bày trận sẵn ở đây, thủy bộ cùng nhau phối hợp chặn giặc. Quân Nguyên tiến đánh không được, bị chết rất nhiều do chúng phải tên độc. Bột La Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi phải hạ lệnh lui quân về để chờ phối hợp với cánh quân phía đông của Thoát Hoan. Về phía đại quân phía đông của Thoát Hoan cũng thuận lợi tiến quân khá nhanh, cánh quân này tiến một mạch đến gần Vạn Kiếp chỉ trong vòng chưa đầy 4 ngày. Tại đây, quân Nguyên bắt gặp trận tuyến với lực lượng đông đảo quân Đại Việt do Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn chỉ huy. Tại Vạn Kiếp, lần này Hưng Đạo Vương không quá chú trọng vào việc phòng thủ như lần trước, thay vào đó là thế trận linh hoạt, dễ bề tiến thoái với binh thuyền luôn sẵn sàng chở quân rút lui bất cứ lúc nào. Tuy vậy, Hưng Đạo Vương vẫn cho quân bày trận rất đông đảo, mục đích là buộc Thoát Hoan phải dừng bước hội quân. Thoát Hoan đã có những kinh nghiệm xương máu từ lần thất bại trước, nên lần này hắn không coi việc chiếm kinh thành Thăng Long làm nhiệm vụ trọng tâm nữa. Lần này Vạn Kiếp mới là địa bàn chiến lược được Thoát Hoan chú trọng đến. Thoát Hoan muốn tung quân đánh lớn, sai điều cánh quân của Trịnh Bằng Phi và Bột La Hợp Đáp Nhĩ đến hội, đồng thời chờ đợi thủy quân của Ô Mã Nhi kéo đến để cùng phối hợp. Về cánh thủy quân Nguyên Mông, sau khi xuất phát từ cảng Khâm Châu vào ngày 17 tháng 12, thì chia làm những hạm đội riêng biệt tiến vào địa phận Đại Việt. Ngày 20 tháng 12, hạm đội chủ lực gồm 18.000 quân, do Ô Mã Nhi chỉ huy tiến vào vùng biển Vạn Ninh Móng Cái. Quân Đại Việt do Nhân Đức Hầu Trần Toàn chỉ huy đã đặt phục binh đợi sẵn. Thuyền quân Nguyên đến cửa Ngọc Sơn thì gặp thủy quân Trần chặn đánh. Do lực lượng quá chênh lệch, quân Trần không thể cản nổi bước tiến của giặc, phần lớn thủy quân Nguyên vượt qua được chốt phòng thủ đầu tiên trên biển của quân Đại Việt. Qua được Ngọc Sơn, quân Nguyên tiếp tục gặp phải đạo thủy quân lớn của Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư tại vùng biển Vân Đồn. Nhân Huệ Vương đem binh thuyền giao chiến với Ô Mã Nhi, hai bên kịch chiến dữ dội, quân Nguyên lại tiếp tục chiếm thế thượng phong, quân Trần chết nhiều, Trần Khánh Dư phải hạ lệnh thu quân rút lui. Thừa thắng, Ô Mã Nhi đem thủy quân nhanh chóng vào cửa sông Bạch Đằng, tiến về Vạn Kiếp hội quân với Thoát Hoan theo như kế hoạch đã định. Đầu tháng 1 năm 1288, Thoát Hoan tự mình cầm đại quân đánh vào Vạn Kiếp, trong lúc đó Ô Mã Nhi cũng đang theo dòng sông Bạch Đằng tiến về hội quân, thủy bộ quân Nguyên gần 30 vạn hai mặt giáp công, khí thế ngất trời. Hưng Đạo Vương vốn chỉ đem quân bày trận khiêu khích địch, buộc chúng phải tiến hành hội quân quy mô lớn, giảm tiến độ hành quân, do đó mà thế trận tại Vạn Kiếp diễn ra khá chóng vánh, quân Đại Việt nhanh chóng rút lui, thương vong cả hai phía không đáng kể. Dễ dàng chiếm được Vạn Kiếp, Thoát Hoan quyết định cho lập đại bản doanh tại đây, hắn sai người dẫn quân đánh tỏa ra những vùng xung quanh Vạn Kiếp, đồng thời bố trí thủy quân dày đặc trên các ngã sông. Quân Nguyên dựa vào thế núi phả lại Chí Linh, mà xây dựng thành gỗ kho lương doanh trại rất kỳ công. Sau khi rút lui khỏi Vạn Kiếp, Hưng Đạo Vương tiếp tục cho quân bày trận tuyến mới trên sông Đuống, che chắn Thăng Long từ phía bắc. Ở Thăng Long, vua Trần cũng phái tướng Nguyễn Thức đem quân Thánh Dực đến để tăng viện cho quân của Hưng Đạo Vương. Về phía mặt trận phía bắc, quân Nguyên từ phía này tiến quân sang Đại Việt khá sớm, tháng 12 năm 1287, Vương tử A Thai đem quân tiến vào Đại Việt theo ngã Quy Hóa. Dù bị quấy phá liên tục từ khi mới bước chân qua biên giới, nhưng quân Nguyên vẫn tiến quân rất nhanh và còn rất đông đảo. Ngày 11 tháng 12 năm 1287, quân Nguyên tiến đến Bạch Hạc thì đụng độ với Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật ở cửa ải Mộc Một. Quân số hai bên gần tương đương nhau nhưng quân Nguyên tinh nhuệ hơn. Quân Đại Việt thất thế, Chiêu Văn Vương phải lui quân về Phú Lương. Các tướng Đại Việt là Lê Thạch, Hà Anh cầm quân chặn hậu, kéo dài được thêm một thời gian rồi bị giặc bắt giết. Quân Nguyên tiếp tục tiến sâu vào Đại Việt. Ngày 19 tháng 12, tướng tiên phong là Ái Lỗ dẫn quân đánh vào cửa quan Phú Lương, Chiêu Văn Vương cùng quân dân trước sau giao chiến với quân Nguyên 18 trận lớn nhỏ, hai bên ghìm nhau, quân Nguyên không qua được ải. Ái Lỗ đành phải đóng quân chờ cánh quân từ phía Thoát Hoan. Ngày 21 tháng 1 năm 1288, thủy bộ quân Nguyên cùng nhau phối hợp, đánh vào các vị trí tiền tiêu bảo vệ Thăng Long của quân Trần trên sông Đuống. Hưng Đạo Vương cho quân vừa đánh vừa rút lui về kinh thành, quân địch thừa thế đánh phá những cứ điểm tiền tiêu, từng bước tiến về Thăng Long. Thoát Hoan kéo quân tới Gia Lâm, dừng quân đóng trại, chỉnh đốn lực lượng chuẩn bị vượt sông công phá thành Thăng Long. Sau khi rút về Thăng Long, Hưng Đạo Vương bố trí người bí mật rước vua Trần lui xuống hạ lưu sông Hồng, rồi theo cửa biển giao thủy vòng lên Tháp Sơn. Thế nhưng khi đang trên đường rút lui, thì không may cánh quân này bị cánh quân Nguyên của Ô Mã Nhi phát hiện. Do bị truy đuổi quá gấp, hai vua Trần đành phải xuống thuyền vào Thanh Hóa.
một cánh quân do Hưng Đạo Vương chỉ huy đi ngược lên phía bắc nhằm đánh lạc hướng địch. Ô Mã Nhi mang vài chục thuyền và ít lương đuổi gấp theo, nhưng nghe được tin có quân Trần chờ sẵn ở Thanh Hóa, liệu thế không thể đánh nổi đành quay trở lại. Khi qua Thái Bình, biết ở đây có Thiên Lăng là lăng tổ nhà Trần, Ô Mã Nhi bực tức sai quân đập phá hết. Về phía kinh thành Thăng Long, dường như khi cuộc rượt đuổi giữa Ô Mã Nhi và hai vua Trần vừa bắt đầu, thì vào ngày mùng 2 tháng 2 năm 1288, Thoát Hoan từ Gia Lâm cũng cho quân vượt sông công phá thành, hầu hết đại quân đều đã rút lui, do vậy mà Thoát Hoan đã nhanh chóng chiếm được thành. Các cánh quân phòng thủ quanh Thăng Long cũng lần lượt rút lui. Cánh quân Nguyên từ hướng Tây Bắc dưới trướng A Thay nhiều ngày bị cầm chân ở Ải Phú Lương, nay mới có thể thuận lợi kéo xuống Thăng Long hội quân cùng Thoát Hoan. Bấy giờ tại Châu Tư Minh vẫn còn một đạo quân Nguyên có nhiệm vụ hộ tống đám Việt gian mù nhìn do Nguyên Triều dựng lên. Ngày mùng 1 tháng 2 năm 1288, quân địch tiến đến Ải Nội Bàng thì bị quân Trần trước sau chặn đánh. Quân Nguyên cùng đám Việt gian lọt vào vòng vây, bày trận tựa lưng vào sông chống cự lại, hy vọng quân Nguyên từ Vạn Kiếp tới ứng cứu. Quân Trần quyết tâm cao độ, tiến đánh không ngừng nghỉ suốt ngày đêm. Đến hừng sáng hôm sau thì trận thế quân Nguyên tan vỡ, mạnh ai người nấy bỏ chạy. Quân Đại Việt thả sức truy kích, 5.000 quân địch bị giết gần hết. Đám Việt gian cùng mấy chục kỵ binh còn lại chạy bán sống bán chết, may mắn thoát được về Châu Tư Minh, vừa đúng ngày mùng 1 Tết năm Mậu Tý, tức ngày mùng 3 tháng 2 năm 1288. Lại nói về nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư. Sau khi để thua trận không hoàn thành nhiệm vụ trọng yếu tại Vân Đồn, thì bị Thượng Hoàng sai Trung sứ đến hỏi tội. Trần Khánh Dư biết lỗi xin Trung sứ khất cho vài ngày để lấy công chuộc tội. Ông cho tập hợp hết số quân và thuyền bè còn lại, đặt mai phục ở Vân Đồn chờ đợi giặc. Một ngày đẹp trời đầu tháng 2 năm 1288, Yên Chí đã có quân của Ô Mã Nhi đi trước dọn đường. Trương Văn Hổ cho đoàn thuyền mang theo lương thực và khí giới chậm chạp tiến vào vịnh Hạ Long. Khi quân giặc vừa tới Vân Đồn, thì bị quân Trần từ các vị trí mai phục bất ngờ xông ra tấn công dồn dập. Quân Nguyên trở tay không kịp, thuyền lương bị đánh chìm, quân lính chết đuối rất nhiều. Trương Văn Hổ cùng quân lính ra sức chống đỡ và cố thúc đoàn thuyền tiến vào đất liền. Đến biển Lục Thủy, thuyền binh Đại Việt lại đổ ra càng đông. Văn Hổ liệu không thể địch nổi, mà thuyền lại nặng không thể đi được, bèn hạ lệnh cho quân ném lương thực xuống biển để tìm đường đào thoát. Trương Văn Hổ may mắn chạy về được vùng biển Quỳnh Châu thuộc đảo Hải Nam trên một chiến thuyền nhỏ. Phần lớn số quân Nguyên trong đoàn thuyền chở lương bị tiêu diệt, toàn bộ số lương thảo và cỏ khô giặc mang theo đều bị nhấn chìm. Quân Đại Việt thắng trận giòn giã. Tin tức thắng trận được báo về triều đình, những lỗi lầm của Trần Khánh Dư từ trước được Thượng Hoàng tha tội, không nhắc đến nữa. Vua Trần cho thả một số tù binh bắt được vào trại giặc, cố tình báo tin cho Thoát Hoan. Thoát Hoan không tin, cho rằng đây là kế sách của nhà Trần. Y sai Ô Mã Nhi dùng thuyền ngược ra Bắc đi đón thuyền lương của Trương Văn Hổ. Ngày mùng 10 tháng 2 năm 1288, đoàn thuyền của Ô Mã Nhi đi đến cửa biển Đại Bàng, thì gặp thủy quân của Đại Việt do Hưng Đạo Vương chỉ huy đón đánh. Quân Đại Việt với thế chủ động, tiêu diệt được rất nhiều quân địch, cướp được hơn 300 chiến thuyền về tay. Tuy nhiên quân địch cũng hung hãn không kém, chống trả rất quyết liệt, quân Trần cũng bị thiệt hại nặng trong trận này. Giao chiến hồi lâu, nhận thấy sức chiến đấu của địch còn mạnh nên quân Trần quyết định giãn ra, tránh những thương vong chưa thực sự cần thiết. Đoàn thuyền tiếp tục thẳng tiến đến cửa biển An Bang, thuộc Quảng Ninh ngày nay, đóng tại đó chờ đón đoàn thuyền lương mà chúng vẫn nghĩ là còn tồn tại. Về phía Thoát Hoan, sau khi chiếm được Thăng Long thì bị quân dân Đại Việt ngày đêm quấy rối liên tục, lương thực mang theo thì bắt đầu cạn dần mà thuyền lương thì chở mãi chẳng thấy tin tức. Trong lúc đang hoang mang chưa biết đoàn thuyền lương như thế nào, Thoát Hoan quyết định dẫn quân quay trở lại căn cứ Vạn Kiếp, nơi mà hắn đã cất công xây dựng kiên cố trước đó. Dọc đường trở về, y cho quân thả sức cướp bóc lương thực. Lại nói về Ô Mã Nhi, chờ đợi ở An Bang ngót gần một tháng trời ròng rã. Đến đầu tháng 3 năm 1288, hắn đành phải cho đoàn thuyền theo cửa Bạch Đằng quay về căn cứ Vạn Kiếp. Do không đón được thuyền lương nên dọc đường trở về, hắn cũng cho quân thỏa sức cướp bóc tàn phá. Với rất nhiều cố gắng, hắn đã cướp được khoảng 600 tấn gạo đem về doanh trại. Bấy giờ Hưng Đạo Vương đóng đại doanh ở Tháp Sơn, với lực lượng thủy quân đông đảo hoạt động khắp vùng Hải Đông, gần như làm chủ mặt biển. Thấy thế lực đã mạnh, vua Trần cùng Thượng Hoàng cũng đem quân từ Thánh Hóa ra Bắc đóng ở Trúc Động, củng cố thêm lực lượng cho Hưng Đạo Vương. Biết tin vua Trần đóng ở Trúc Động, Thoát Hoan sai Bát Xích đem quân đến đánh để quyết giành lại thế chủ động. Quân Nguyên kéo đến gần Trúc Động như lạc vào mê cung với tràn trịt các sông ngòi. Quân Đại Việt dựa vào địa hình sông nước mà chống trả mãnh liệt. Bát Xích đánh không được, phải cho quân rút lui. Quân Nguyên bấy giờ đóng quân ở Vạn Kiếp với số lương thực cướp phá được, tạm thời vẫn chưa bị cạn lương, nhưng cũng bắt đầu chịu cảnh đói khát cơ cực. Cho đến cuối tháng 3 năm 1288, tức gần 4 tháng tính từ khi Thoát Hoan dẫn quân vào lãnh thổ Đại Việt, thủy bộ quân Nguyên đã dần co cụm lại ở Vạn Kiếp và phụ cận, vùng chiếm đóng liên tục bị thu hẹp do sức tấn công của quân Đại Việt. Bệnh dịch cũng đã bắt đầu bùng phát trong doanh trại, do thời tiết bắt đầu chuyển từ xuân sang hè.
Để không mang tiếng bại trận, các tướng bắt đầu khuyên Thoát Hoan nên rút quân về khi tình hình đang còn trong tầm kiểm soát, tránh rơi vào thế bí như lần trước. Thoát Hoan cũng nhận thấy tình hình bắt đầu bất lợi, đồng ý cho rút quân về nước. Vậy là sau những cố gắng để thôn tính Đại Việt, quân Nguyên một lần nữa đành phải chấp nhận thất bại. Tuy nhiên, tham vọng chinh phục Đại Việt vẫn còn đó, và hơn ai hết, quân dân Đại Việt biết rõ điều này. Nếu để quân Nguyên bảo toàn lực lượng mà rút lui, chúng sẽ lại tiếp tục tìm cách quay trở lại. Bởi vậy, Hưng Đạo Vương cùng toàn quân đã lên kế hoạch, quyết đánh cho chúng một đòn đau để chúng không còn đủ ý chí và tiềm lực xâm lược Đại Việt một lần nữa. Cuộc kháng chiến chuyển sang giai đoạn cuối, truy kích tiêu diệt quân xâm lược. Ngày 30 tháng 3 năm 1288, Ô Mã Nhi cùng Phàn Thiếp đem thủy quân đi về trước. Trên bộ, Trịnh Bằng Phi cùng Đạt Chuột cũng được lệnh đi theo để hộ tống. Thế nhưng dọc đường đi, đội kỵ binh này liên tục bị quân Đại Việt đánh phá, đến chợ Đông Triều thì gặp sông chắn ngang, cầu đã bị quân Đại Việt phá nên không thể tiến quân được. Trịnh Bằng Phi buộc phải quay về Vạn Kiếp, tranh thủ hội quân cùng rút lui với khối quân của Thoát Hoan. Như vậy đến đây, đội thủy quân của Ô Mã Nhi đã hoàn toàn bị khối bộ binh bỏ mặc. Chúng tiếp tục xuôi theo dòng sông tiến về phía đông, với ý định theo ngã sông Bạch Đằng tiến ra biển. Do biết được đường rút lui của địch, vua Trần Nhân Tông cho tổ chức những hạm đội thủy quân nhỏ, liên tục đánh phá quân Nguyên suốt dọc đường từ Vạn Kiếp đến Bạch Đằng. Trong khi vua Trần đang cho quân liên tục quấy phá giặc, thì ở vùng cửa sông Bạch Đằng, Hưng Đạo Vương cũng đang chuẩn bị một lực lượng lớn sẵn sàng đón đánh giặc. Tại một số nơi lòng sông rộng trên sông Bạch Đằng, thủy triều lên xuống chênh lệch mạnh, quân Trần cho đóng cọc nhọn rồi phủ cỏ lên trên. Ngày 8 tháng 4 năm 1288, Ô Mã Nhi đem thuyền đến ngã ba giao giữa sông Đá Bạch với sông Giá, lợi dụng lúc thủy triều rút nhanh, quân Nguyên định theo dòng sông Giá rồi nhanh chóng kéo ra biển. Lưu Khuê dẫn tiên phong một đạo quân đi trước đánh thăm dò. Tuy nhiên, quân Đại Việt đã bố trí một lực lượng lớn thủy quân tại đây, quyết tâm đánh lui giặc, bắt chúng phải theo đúng lộ trình mà quân Trần đã vạch ra từ trước. Ô Mã Nhi thấy quân Trần ở sông Giá đông và mạnh, nên không dám đi vào nữa. Quân Nguyên tiếp tục thẳng đường sông Đá Bạch mà đi. Rạng sáng ngày 9 tháng 4 năm 1288, thuyền quân Nguyên tiến gần đến núi Tràng Kênh, đương lúc thủy triều lên cao, Hưng Đạo Vương sai quân ra đánh nhử, cầm chân địch. Giao chiến một hồi lâu, quân Đại Việt chủ động rút lui, Ô Mã Nhi thấy quân Trần rút lui, thừa thế thúc toàn quân đuổi theo. Lúc này thì thủy triều đang trên đà xuống mạnh, thuyền quân Nguyên đang lúc mải truy đuổi thì thình lình vướng vào bãi cọc, nối nhau vỡ đắm. Đó cũng chính là lúc quân Đại Việt phát lệnh tổng phản công. Tướng quân Nguyễn Khoái thống lĩnh quân Thánh Dực, là đội cấm quân tinh nhuệ bậc nhất của Đại Việt, từ hướng hạ lưu đánh thẳng chính diện vào hạm đội thuyền của quân Nguyên. Từ các nhánh sông nhỏ, quân Trần vốn đã mai phục sẵn từ trước, bất ngờ đồng loạt đổ ra đánh phá tạt sườn đội hình giặc. Thủy quân Trần từ sông Uông phối hợp với bộ binh ở núi Tràng Kênh, kéo ra khóa đuôi hạm đội quân Nguyên, từ hai bên bờ sông, cung tên hỏa tiễn quân Trần tưới thẳng vào đầu kẻ địch, chẳng mấy chốc sông Bạch Đằng đã thành một biển lửa. Phàn Tiếp cho quân đổ bộ lên chiếm lấy núi Tràng Kênh, toan lấy chỗ cao cho quân dựa vào đó mà dàn trận, thế nhưng khi quân của Phàn Tiếp vừa lên bờ đã bị phục binh của quân Trần vây đánh. Thủy triều xuống nhanh làm hiện ra những bãi cọc nhọn, đâm thủng rất nhiều thuyền chiến Nguyên Mông. Quân giặc chết đuối rất nhiều, cả đoàn thuyền bị ùn tắc, giặc bị hãm giữa trận, tiến thoái đều không được. Các thuyền quân Nguyên lo sợ bị vướng cọc nên di chuyển rất hạn chế, tụ lại một chỗ, làm mồi cho cung tên Đại Việt. Vòng vây càng lúc càng siết chặt. Hai bên kịch chiến suốt mấy canh giờ, quân Nguyên càng lúc càng thất thế, lớp này đến lớp khác gục ngã nhưng vẫn chưa chịu buông xuôi. Đương lúc trận chiến bước vào giai đoạn cao trào, Hưng Đạo Vương cùng hai vua Trần dẫn đoàn thuyền hùng mạnh nhất tung vào trận. Các quân thấy đội thuyền của nhà vua kéo tới, tinh thần càng phấn chấn, ra sức chiến đấu rất dũng mãnh. Ở chiều ngược lại, quân Nguyên càng lúc càng hoảng loạn, trận thế tan vỡ, quân Đại Việt thả sức tàn sát, máu nhuộm đỏ cả một khúc sông lớn. Tướng giặc là Trương Ngọc chết trong đám loạn quân. Phàn Tiếp té xuống sông, quân Trần dùng câu liêm móc lên bắt sống được. Các tướng Ô Mã Nhi, Tích Lệ Cơ Ngọc đều bị bắt sống. Kết thúc trận chiến Bạch Đằng, toàn bộ thủy quân Nguyên Mông gồm khoảng 6 vạn binh lính bị giết hoặc bị bắt sống hết. Quân Đại Việt bắt được 400 thuyền, đánh chìm khoảng 200 chiếc. Bên phía Đại Việt cũng bị tổn thất khoảng 5.000 quân binh và một số thuyền chiến. Trận Bạch Đằng được xem là trận chiến có quy mô hủy diệt vào loại cực cao trong sử sách, chỉ trong chưa đầy một ngày mà hàng vạn quân giặc đã bỏ xác trên chiến trường. Đội thủy quân tinh nhuệ nhất của đế chế Nguyên Mông, đội chiến thuyền mà nước Nguyên đã huy động rất nhiều tiềm lực mới có được, trong phút chốc đã tan tành theo bọt sóng Bạch Đằng giang. Trong lúc phần lớn quân Đại Việt đang tập trung tiêu diệt đạo thủy quân, thì ở phía mặt trận trên bộ, hàng vạn quân Trần cũng đã bố trí thế trận truy kích khối quân kỵ bộ của Thoát Hoan trên đường rút lui. Ngày 8 tháng 4 năm 1288, Thoát Hoan đem quân rút lui theo đường núi về nước. Quân Nguyên chia quân rút theo hai đường, đường phía đông có A Bát Xích đem quân tiên phong đi trước, Thoát Hoan dẫn quân đi theo sau.
Tích Đô Nhi dẫn quân theo đường phía Tây, qua Ải Chi Lăng hướng về Lạng Sơn. Tích Đô Nhi đem quân rút lui được một thời gian ngắn, thì bị quân Đại Việt chặn đánh liên tục, bị thương vong đáng kể lực lượng. Nhận thấy không tiến lên được nữa, Tích Đô Nhi đành chuyển hướng cho quân theo hướng đông đến họp quân với Thoát Hoan. Ngày 11 tháng 4, đội quân Nguyên tiến tới cửa Nội Bàng thì lọt vào trận địa phục kích của quân Đại Việt. Quân Nguyên cố sức chống cự, Đáp Lạt Xích cùng Lưu Thế Anh phải liều chết mở đường máu cho đại quân thoát khỏi Nội Bàng. Qua khỏi Nội Bàng, Thoát Hoan gặp lại cánh quân của Tích Đô Nhi từ phía Tây, hai cánh quân họp thành một khối để cùng rút lui. Chưa kịp hoàn hồn sau trận chiến tại Nội Bàng, Thoát Hoan lại nghe gián điệp báo về rằng phía trước có 30 vạn quân Đại Việt trải dọc suốt trăm dặm mai phục. Thực ra, tin báo cho Thoát Hoan chỉ là báo cáo sai lệch của gián điệp, phần lớn quân chủ lực Đại Việt đều đã dồn về ven biển, toàn tuyến biên giới chỉ có khoảng vài vạn quân Trần mà thôi. Thoát Hoan trúng kế phản gián, lệnh cho toàn quân theo đường nhỏ để rút quân. Tuy nhiên qua đường này, quân Nguyên vẫn bị quân Đại Việt tập kích suốt dọc đường. Tướng tiên phong là A Bát Xích bị trúng 3 mũi tên độc, chết trên đường rút lui. Các tướng sĩ thân tín cố hết sức mở đường máu, lấy thân che chắn cho chủ tướng thoát khỏi tử địa. Chiến dịch xâm lược Đại Việt lần thứ 3 chính thức khép lại. Năm 1288 được xem là một năm thất bại thảm hại của nhà Nguyên. Sau chiến dịch, Thoát Hoan cũng bị hốt tất liệt trục xuất khỏi triều đình mãi mãi. Ô Mã Nhi được vua Trần sai người chèo thuyền đưa về nước, không may dọc đường thuyền bị thủng, rơi xuống nước chết đuối. Dù là một nước thắng trận, nhưng Đại Việt cũng phải gánh chịu không ít những tổn thất nặng nề. Với mong muốn hai nước hòa hảo, dập tắt lửa chiến tranh, vì thế nên một thời gian sau, Đại Việt lại tiếp tục gửi cống vật, với mong muốn nối lại bang giao, tránh nạn binh đao cho cả hai nước.